Chàng trai nhà nghèo và thiếu gia giàu cùng thích một tiểu thư nhà giàu. Hai người hẹn gặp tiểu thư nhà giàu ở một quán ăn nhỏ. Câu nói đầu tiên mà chàng trai nhà nghèo nói lại chính là cậu thật xinh đẹp. Nhìn vẻ mặt ngơ ngác của anh ấy, tiểu thư nhà giàu liền bật cười thành tiếng. Lúc này thiếu gia nhà giàu bên cạnh cũng bày tỏ tình cảm với Dung Xin. Anh đứng dậy và không ngừng cởi đồ ra. Vì cô ấy anh có thể làm bất cứ việc gì. Thấy người anh em cùng lớn lên dưới một mái nhà, muốn tranh giành Dung Xin với mình, chàng trai nhà nghèo Joha cảm thấy xấu hổ mà cúi đầu. Thiên Kim tiểu thư thấy hành động của Joha có chút không đúng, liền hỏi về quan hệ giữa hai người họ. Tuy nhiên câu trả lời mà hai người họ đưa ra lại hoàn toàn trái ngược nhau. Một người nói là anh em, một người lại nói là bạn bè. Lúc này Dung Xin cũng có chút bối rối. Ngay khi Chun Uông đang định nói cho cô ấy nghe về mối quan hệ giữa Joha và gia đình anh, thì Joha đột nhiên cắt ngang lời anh ấy. Anh viện cớ nói mình bị đau bụng muốn rời đi trước, nhưng diễn xuất lộ liễu như vậy Dung Xin vừa nhìn đã nhận ra ngay. Cô kêu Joha ngồi xuống để tránh bị khó xử. Cô quyết định sẽ cho hai người cơ hội trong vòng 1 năm. Trong khoảng thời gian này cô sẽ làm bạn với hai người họ trước. Hôm đó hai anh em bí mật trốn học đi đến trước rạp chiếu phim. Anh trai Joha nhìn thấy học sinh trốn học bị bắt ở phía trước, liền vội vàng kéo Chun Uông lén lút trốn sau cánh cửa. Ngay khi hai người đang liều mạng gõ cửa, thì cô gái khiến cả hai anh em vừa gặp đã yêu xuất hiện. Hai người đang làm gì đấy? Cô gái nói đây là nhà của mình. Sau khi nghe xong, Chun Uông cho rằng cô gái đang nói đùa. Nào ngờ ông già trong nhà nghe thấy tiếng của tiểu thư liền vội vàng mở cửa ra, rồi nhiệt tình mời bọn họ vào rạp chiếu phim. Hóa ra thân phận của cô gái chính là con gái của ông chủ rạp chiếu phim. Cuộc gặp gỡ đơn giản này đã khiến chàng trai nghèo Joha yêu thầm cô ấy say đắm. Khi ra ngoài, một đám côn đồ đã nhắm đến. Hai chàng trai đầu khoai tây ở phía trước, tên đàn em trong đó chính là người mà hai người từng bắt nạt không lâu trước đó. Chun Uông vội vàng kéo cô gái chạy trước, Joha ở lại phía sau để cắt đuôi. Cô gái còn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra, cứ thế bỏ chạy thục mạng một cách mơ hồ. Bọn côn đồ đuổi theo tới một xưởng gỗ, ba người vội vàng trốn đằng sau tấm ván gỗ. Không may là đại ca của đối phương cũng bước vào trong đó. Ba người họ chỉ đành lẩn trốn xung quanh đống gỗ. Trong khi đang ngồi xổm và đi trốn, Joha vô tình chạm vào lưng cô gái. Nhìn cô gái trước mặt, sức sát thương ấy khiến anh không kiềm chế được mà ngã về phía sau. May mắn thay cô gái đã giữ được anh. Sau khi thoát khỏi sự truy đuổi, cô gái lần lượt đá cho mỗi người một cái rồi giận dữ rời đi. Sau khi về nhà, Joha nằm trên bãi cỏ nhớ lại cảnh tượng khi nãy. Anh thậm chí còn nghiêm túc viết thư xin lỗi cô gái. Có điều anh ấy không biết rằng thiếu gia nhà giàu Chun Uông đi cùng anh cũng thích cô gái đó. Sau khi thanh toán, Thiên Kim tiểu thư lần lượt khoác tay hai người họ. Đầu tiên ba người lén lút đi vào rạp chiếu phim. Vào buổi chiều đầy nắng, bọn họ lại cùng nhau đi nghịch nước. Mối quan hệ giữa họ càng ngày càng thân thiết, thậm chí còn chơi nhiều trò đùa khác nhau. Cho đến một hôm, thành tích của người anh bị giảm sút. Chun Uông vẫn luôn đứng đầu toàn trường, lần này đã tụt xuống thứ 2, còn Joha luôn đứng sau Chun Uông trở thành người đứng đầu toàn trường. Tuy nhiên khi Joha nghe được những điều này, lại không hề thể hiện sự vui mừng ra bên ngoài, bởi vì bố anh từng nghiêm nghị cảnh cáo anh rằng bất luận thế nào dù anh làm việc gì cũng không được phép vượt qua Chun Uông, bởi vì cả nhà bọn họ vẫn cần sự chiếu cố của gia đình Chun Uông. Sau khi tan học, Joha vội vàng chạy lại giải thích, nhưng thiếu gia nhà giàu lại hỏi ngược lại, anh ấy có phải vì Dung Xin nên mới nỗ lực học hành như vậy không? Mọi chuyện bắt đầu trở nên tồi tệ, trong lòng Chun Uông nảy sinh khúc mắc. Có điều ngay khi mối quan hệ đang vô cùng khó xử, sự xuất hiện của Dung Xin đã tạm thời phá vỡ sự bế tắc kia. Lần này dưới sự giúp đỡ của hai người họ, cô đã thành công lọt vào top 200 toàn trường. Sau đó cô lấy ra một cuốn sổ ghi chép từ trong cặp sách, bên trên đó toàn là công thức mà Joha đã làm cho cô. Nghe thấy Dung Xin cảm ơn mình, Joha chỉ ngượng ngùng gãi đầu. Sau đó Dung Xin đưa hai người họ về nhà. Cô giới thiệu hai người họ với người nhà của mình. Ông bố giàu có rất cảm ơn hai chàng trai, còn mời bọn họ sau này có thể thường xuyên đến đây. Lúc này mẹ của Dung Xin biết được gia đình Chun Uông có một xưởng sản xuất gỗ, liền lộ ra suy nghĩ rất tốt về anh. Nhưng khi hỏi về hoàn cảnh gia đình của Joha, anh vô cùng ngượng ngùng nói rằng nghề nghiệp của bố mình là nông dân. Nghề nghiệp này thực sự là ngoài sự mong đợi của ông bố. Cũng may Dung Xin đã giải vây cho Joha. Chun Uông ở bên cạnh đã nổi cơn ghen. Anh còn nói thêm với cả nhà chuyện bố Joha là công nhân lâu năm trong nhà mình. Sau khi nghe xong, Joha không hề phủ nhận, mà trái lại anh thừa nhận mọi chuyện gia đình cháu. Quả thực nhận được rất nhiều sự chiếu cố từ ông nội Chun Uông. Cháu và bố cháu cả đời này tuyệt đối sẽ không quên ân đức của ông ấy. Nhưng sau khi nói xong vẫn không tránh khỏi có chút đau lòng. Tối đó anh uống rượu khiến bản thân say khướt. Anh không muốn dáng vẻ nhếch nhác của mình khiến Dung Xin cười nhạo. Anh không muốn gặp em mau về đi. Sau đó Chun Uông cũng đến đó, anh tuy không tình nguyện nhưng vẫn xin lỗi Joha. Dung Xin thấy anh đi đến liền cho anh một cái tát. Cô không kiềm chế được mà tức giận mắng anh vài câu. Nói xong cô giận dữ quay người bỏ đi. Từ đó về sau, quan hệ giữa hai anh em đã xuất hiện vết rạn nứt. Đến hôm sau hai người không cùng nhau đi học nữa. Có điều khi Joha chuẩn bị ra khỏi nhà thì bố anh đột nhiên quay về. Từ dáng vẻ trầm lặng của ông ấy có thể nhìn ra, rõ ràng Chun Uông đã nói với ông mọi chuyện người đàn ông tiến lên. Câu đầu tiên ông nói chính là muốn Joha bỏ học, kêu anh cùng ông đi làm ruộng. Giờ phút này cuối cùng Joha cũng không kiềm chế được nữa. Tại sao xuất thân nông dân thì phải thấp hơn người ta một bậc? Chỉ bởi vì con trai của đối phương khóc, bản thân anh lại phải chịu sự đối xử bất công như vậy. Người đàn ông vô cùng tức giận cho con trai một cái tát. Ông dùng giọng điệu vô cùng nghiêm nghị, nói rõ với anh ấy, sau này không cho anh tiếp tục đi học nữa. Joha nghe được những lời này liền vội vàng chạy đến trước mặt bố.
Anh quỳ xuống đất nói với bố rằng sau này anh sẽ không khiêu khích Chun Uông nữa, anh chỉ muốn được đi học tử tế thôi. Tuy nhiên những lời này đối với người bố tàn nhẫn mà nói căn bản không có tác dụng. Ông kêu Do-ha chuyển trường và đừng đến đó nữa. Từ đó về sau Do-ha bắt đầu công việc đồng áng và lên núi đốn củ. Nhìn thấy Dung Sin đến anh liền giả vờ như không quen biết cô. Có điều Dung Sin không hề bị lời nói của anh kích động, cũng không hề để tâm đến thân phận nông dân của anh. Cô chạy nhanh đến trước mặt Do-ha nhìn chàng trai nhà nghèo trước mặt. Dung Sin tiến đến trao cho anh một nụ hôn thật sâu. Tuy nhiên cảnh tượng này đã bị Chun Uông đứng ở gần đó nhìn thấy một cách rõ ràng. Anh không hiểu nổi một người xuất thân nghèo khó như Do-ha, bố anh còn là người làm trong nhà mình, tại sao lại được một cô gái cao quý như vậy nhìn chúng. Anh cảm thấy cô đơn bèn lựa chọn rời đi trong im lặng. Khi anh định rời đi thì lại bị Dung Sin phát hiện. Dung Sin đi dọc theo con đường đến một con hẻm. Ở đây cô thấy Chun Uông bị đánh tím bầm cả mặt mũi. Hóa ra đám côn đồ trước mặt này thấy anh là con nhà giàu nên chuẩn bị ra tay cướp tiền. Chun Uông không muốn dáng vẻ thảm hại này của mình bị cô nhìn thấy, bèn kêu Dung Sin mau chóng rời đi. Cô kéo Chun Uông ở dưới đất lên chuẩn bị rời đi, nhưng đám côn đồ kia sao có thể dễ dàng bỏ qua miếng thịt dâng đến miệng như vậy. Dung Sin nổi giận tát thẳng vào mặt đối phương một cái. Việc này vừa hay khơi dậy sự tức giận của tên côn đồ. Chun Uông nhìn thấy cô gái mình yêu bị đánh, anh tức giận rút con dao trong tay ra giả vờ muốn giết hết bọn chúng. Dung Sin thấy vậy vội vàng ngăn cản anh ấy. Nắm được sơ hở của đối phương, tên côn đồ liền đá bọn họ ngã lăn ra đất. Có lẽ là do con dao đã khiến trong lòng bọn chúng có chút hơi sợ hãi. Sau khi dọa nạt nhẹ nhàng xong, đám côn đồ liền quay người bỏ đi. Chun Uông nhìn Dung Sin đang bị thương trước mặt, anh muốn đưa tay ra chạm vào cô nhưng lại thấy ngượng ngùng. Anh biết bây giờ Dung Sin đã thích tên tiểu tử nghèo khó kia. Lúc này Do-ha ở bên này vẫn đang đi tìm hai người kia khắp nơi. Dung Sin cố gắng khuyên Chun Uông quay về, nhưng việc này chỉ càng khiến anh cảm thấy khó chịu hơn. Cuối cùng Chun Uông một mình đi về nhà. Do-ha vì không tìm được bọn họ nên cũng đi về đây. Anh nhìn thấy Chun Uông đang bị thương ở trong nhà, anh có ý tốt hỏi thăm đối phương có sao không, nhưng Chun Uông lại tức giận đuổi anh ấy ra ngoài. Vì lòng tự tôn quá lớn, anh ấy không muốn nói với Do-ha rằng mình bị đánh. Hôm sau Do-ha lấy Dung Sin làm cái cớ, hẹn anh ấy đến địa điểm ăn tối. Khi Chun Uông theo như lời hẹn đi đến chỗ đó, thì nhìn thấy Do-ha dẫn theo một tên côn đồ mặt mày tím bầm đi đến đó. Hóa ra Do-ha sớm đã biết được mọi chuyện từ Dung Sin. Thấy tên côn đồ bị bắt vẫn trưng ra bộ dạng kiêu ngạo, Chun Uông mạnh mẽ lựa chọn sẽ một đấu một với hắn ta. Tuy là thiếu gia nhà giàu nhưng đáng tiếc là võ công và sức mạnh thể lực của anh ấy không thích hợp đi đánh nhau. Do-ha muốn đến giúp đỡ để tăng thêm sức mạnh cho Chun Uông nhưng đã bị anh từ chối. Hai người bắt đầu liều chết quyết đấu dưới bầu trời đang nổi sấm chớp. Cuối cùng tên côn đồ thành công đánh bại được Chun Uông, hơn nữa hắn còn quang minh chính đại ra đi. Chun Uông nằm dưới đất lập tức bật dậy, anh cầm một cục đá lên rồi đập một nhát thật mạnh vào đầu tên côn đồ. Khi Do-ha tiến đến ngăn cản thì đã muộn rồi, thấy đầu tên côn đồ đang không ngừng chảy máu. Lúc này hai người mới nhận thức được chuyện không ổn. Bọn họ vội vàng cõng hắn ta vào bệnh viện cấp cứu, nhưng đáng tiếc là tên côn đồ bị đập trúng đầu. Cuối cùng do mất quá nhiều máu mà đã qua đời. Do-ha muốn kêu Chun Uông đến đồn cảnh sát tự thú, nhưng khi nghĩ đến việc có thể sẽ bị ngồi tù, Chun Uông liền căng thẳng đứng dậy, rồi mau chóng đổ hết trách nhiệm lên đầu Do-ha. Mọi chuyện đều là do một tay anh gây ra. Nếu như hôm nay anh không dẫn tên côn đồ kia đến, thì mọi chuyện đã không xảy ra. Do-ha thừa nhận mọi chuyện. Chun Uông cầu xin Do-ha có thể thay mình gánh tội không. Bố anh sắp tranh cử vào quốc hội, còn mẹ thì ngày nào cũng mong con trai mình sẽ thành công rực rỡ. Anh không muốn trở thành một tội phạm giết người. Anh quỳ xuống trước mặt Do-ha cầu xin anh ấy hãy cứu mình. Sau khi nghe xong những cảm xúc đè nén trong lòng, Do-ha cuối cùng cũng bộc phát. Những năm qua anh luôn nhượng bộ anh ta, là vì bố anh lần nào cũng ép anh phải nhường nhịn. Vậy nên anh vẫn luôn sống trong cái bóng của Chun Uông. Dựa vào cái gì mà xuất thân nghèo khó lại bắt anh phải gánh chịu mọi thứ hết lần này đến lần khác. Lần này anh ấy đã lớn tiếng từ chối. Cậu được sống còn tôi phải đi chết, đây là đạo lý hiển nhiên sao? Người nhà thiếu gia đến tìm ông bố nhà nghèo, người phụ nữ khiêm nhường quỳ gối trước người đàn ông. Bây giờ người có thể cứu bọn họ chỉ có Do-ha mà thôi. Tuy người bố Do-ha là người làm trong nhà bọn họ, ông vùng vẫy muốn thoát khỏi sự khống chế của hai người họ rồi chạy thẳng ra khỏi cửa. Không ngờ gia đình vô liêm sỉ này lại đứng chặn ngay trước cửa, không ngừng cầu xin bố của Du-ha hãy cứu lấy con trai của họ. Ông bố ngẩng đầu lên khóc rồi lớn tiếng hét lên. Tại sao ông lại phải làm ra chuyện này? Lúc này Do-ha đang ngồi một mình dưới mưa, cuối cùng vẫn không thể thoát được sự kìm hãm của người nhà. Nghĩ đến ân đức mà gia đình đối phương từng giúp đỡ mình, cuối cùng Do-ha lương thiện đã thay Chun Uông gánh tội. Hôm sau cảnh sát rất nhanh đã tìm đến nhà đưa Do-ha đi. Sau khi Dung Sin biết được chuyện này còn chưa gội đầu xong đã vội vàng chạy đến đó. Dung Sin nắm lấy tay áo Do-ha khóc lóc hỏi anh hãy nhìn thẳng vào mắt em và nói rằng anh không phải loại người đó đi. Do-ha không nói gì bị cảnh sát áp giải lên xe. Chiếc xe lăn bánh chuyến đi này mất 4 năm thanh xuân rực rỡ của Do-ha. Ông bố trốn trên đỉnh núi cuối cùng cũng không nói lời từ biệt với Do-ha, chỉ có người mẹ giản dị liều mạng chạy theo phía sau Do-ha suốt dọc đường. Không lâu sau tòa án đã xét xử vụ án của hai người họ. Chun Uông vì tội gây thương tích nên bị phạt 100.000 won, còn Do-ha phạm tội cố ý giết người phải đối mặt với bản án 4 năm tù giam. Trên đường áp giải đến nhà giam, Dung Sin đột nhiên xông ra. Cô muốn nói lời tạm biệt cuối cùng với Do-ha, chỉ mong có thể chính tay nghe thấy Do-ha nói một câu yêu cô. Tuy nhiên Do-ha vì không muốn để cô nhìn thấy bộ dạng khốn khổ của mình, anh không nói gì mà cứ thế lên đường.
Anh không muốn vì mình mà ảnh hưởng đến hạnh phúc cả đời của Dung Sin. Ngày đầu tiên Joha vào tù đã phải chịu sự đối xử bất công. Đại ca trong tù chính là anh trai của người mà bọn họ lỡ tay giết chết. Thấy Joha đi ra, người đàn ông lập tức gọi đàn em đến vây quanh anh. Hắn rút dao ra rồi tàn nhẫn đâm anh. Mọi người giải tán hết trên thao trường, chỉ còn lại một mình Joha đang hôn mê bất tỉnh. Cũng may có một người tốt bụng đã phát hiện ra anh ấy. Lần này may mắn mới cứu được anh từ trong tay tử thần. Thời gian thấm thoát thoi đưa 4 năm đã trôi qua. Thiếu gia giàu có và tiểu thư nhà giàu lúc trước đều đã thay đổi dáng vẻ. Bố của Chun Uông vì thất bại trong việc tranh cử mà không may qua đời. Bố của Dung Sin cũng qua đời vì bệnh nặng. Giờ đây Dung Sin đã trở thành bà chủ mới của rạp chiếu phim. Trong 4 năm qua bọn họ đều không tìm đến đối phương. Khi Chun Uông nhắc đến cái tên Joha, trong lòng Dung Sin không khỏi cảm thấy có chút đau lòng. Đúng vậy, bọn họ đã 4 năm không gặp Joha rồi. Lúc này một đội tuần tra bất ngờ đi đến trạm xe. Chun Uông giống như nhìn thấy kẻ thù vậy. Anh kéo mũ xuống hết cỡ, sau khi nói vài câu đơn giản với Dung Sin liền vội vàng rời khỏi đó. Hóa ra Chun Uông bí mật tham gia vào một nhóm hoạt động khởi nghĩa. Bọn họ mang danh nghĩa chống độc tài và ủng hộ dân chủ, đi biểu tình trước cửa chính phủ. Rất nhanh tiếng hô hào đã kéo đến một nhóm binh sĩ có vũ trang. Bất luận là ai bị bắt được đều sẽ bị đánh đập tàn nhẫn. Sau khi Chun Uông chạy vào một con hẻm thì bị binh lính chặn lại. Bọn chúng cầm gậy đánh đập một cách tàn nhẫn. Trên đường áp giải lên xe cảnh sát, một binh lính bất ngờ đến cứu Chun Uông. Hai người chạy trốn vào trong một con hẻm khuất tầm nhìn. Sau khi dễ dàng giải quyết đám lính đuổi đến, người trốn dưới chiếc mặt nạ đã xuất hiện trước mặt anh. Khi nhìn thấy Joha, Chun Uông còn chưa kịp phản ứng đã bị anh ấy đấm cho một phát. Anh từng hứa hẹn sau khi Joha ra tù sẽ cho anh ấy sống cuộc sống của người giàu, nhưng bây giờ Chun Uông căn bản cũng chẳng khác gì người bình thường. Hai người hẹn nhau đến một quán ăn nhỏ dùng bữa. Joha bây giờ đã trở thành đại ca của Chun Uông. Anh kêu Chun Uông chuẩn bị cho kỳ thi tư pháp để làm kiểm sát viên, bởi vì khi ở trong tù anh đã nhận thức một cách sâu sắc về quyền lực của những kiểm soát viên ở trong đó. Sau khi nói xong những điều đó, Joha quay người rời khỏi quán ăn. Bây giờ Joha không muốn về nhà, anh đi đến một căn cứ bí mật. Ông chủ đứng đầu ở đây chính là người từng cứu Joha trong tù. Bây giờ anh ấy đang ở bên cạnh người đàn ông. Bọn họ là một nhóm lừa đảo bất động sản, mỗi người trong số họ đều có nhiều tiền án. Bây giờ Joha cũng trở thành một thành viên trong số đó. Tối đến anh ấy lại đi đến gần nhà người con gái mà anh thầm yêu. Qua lời kể của Chun Uông những năm qua, thật ra Dung Sin cũng sống không được tốt. Cô và chú của cô ấy cứ luôn tìm đủ lý do để cướp rạp chiếu phim của cô. Nhìn thấy Dung Sin phải một mình gánh chịu mọi chuyện, trong lòng Joha cũng cảm thấy vô cùng khó chịu. Nhưng bây giờ anh ấy nên dùng thân phận gì để đến gần cô ấy đây? Tiểu thư nhà giàu Dung Sin không những bị ép phải giao lại quyền sở hữu rạp chiếu phim cho người cô, mà cô còn bán mình cho chủ của rạp chiếu phim khác. Cô cẩn thận rót rượu cho bà chủ rồi chân thành nói rằng mình nhất định sẽ toàn tâm toàn ý giúp đỡ bà ấy. Tuy nhiên dù học vấn của cô ấy uyên bác đến mấy, bà chủ vẫn lựa chọn không thuê cô. Bởi vì thái độ ngạo mạn của cô nên bà ta không thấy cô trung thành chút nào. Nói xong người phụ nữ liền cầm túi rời khỏi rạp chiếu phim. Dung Sin thấy vậy lập tức xông ra ngoài. Lần này cô vô cùng khiêm tốn cúi đầu trước bà ấy. Hơn nữa còn nói dù đối phương đưa ra điều kiện gì cô cũng sẽ đồng ý. Thấy cô ấy thế này, bà ta tháo kính râm xuống rồi nói một câu, kêu cô quỳ xuống nghe bà ta nói chuyện. Dung Sin bối rối nhìn xung quanh rồi hỏi lại một cách không chắc chắn, ở đây sao cô có thể từ chối? Dung Sin cắn môi sau khi đấu tranh tư tưởng. Cuối cùng cô vẫn lựa chọn thỏa hiệp. Trên đường lớn hẻm nhỏ, tất cả mọi người đều chú ý đến cô gái đang quỳ gối kia. Lúc này biểu cảm của người phụ nữ cũng đã dần hiền hòa hơn. Bà ta đồng ý với yêu cầu mua lại rạp chiếu phim của bọn họ với giá thấp mà Dung Sin đưa ra, còn bắt cô làm việc dưới trướng bà ta. Có điều việc cô phải làm không giống như những nhân viên bình thường khác. Khi biết cô không còn nơi nào để ở, bà chủ đã cho cô một căn phòng, chỉ có điều đồ đạc bên trong trông cực kỳ bừa bộn, trong không khí vẫn còn mùi hôi thối. Đây không phải là bà chủ cố tình làm khó cô, mà là để huấn luyện cô trở thành trợ thủ đắc lực nhất của mình. Trước khi đi, người phụ nữ không chỉ cho cô trở thành nhân viên của mình, mà còn giao cho cô chức giám đốc công ty chi nhánh của bà ta. Thấy quần áo của cô có chút lộn thuộm, bà tiện tay rút ra ít tiền mặt đưa cho cô. Sau khi cúi chào tiễn bà chủ đi, Dung Sin không hề nhận ra phía trước vẫn còn một người đang quay lưng lại với cô. Anh ấy chính là chàng trai nhà nghèo Joha. Tối đó anh gọi điện ở bốt điện thoại công cộng gần đó. Lúc này Dung Sin ở trong phòng đang quét dọn vệ sinh. Khoảnh khắc cô nghe điện thoại đối phương lại không có động tĩnh gì. Joha không nói câu nào mà chỉ yên lặng nghe Dung Sin tự nói một mình. Sau khi cúp điện thoại, Joha lại gọi lại lần nữa. Dung Sin không hiểu chuyện gì, thấy đối phương không trả lời. Cô cho rằng là gọi điện quấy rối nên đã trực tiếp lớn tiếng mắng chửi. Cách nói chuyện của cô vẫn khó nghe như trước. Có điều trong mắt Joha có thể được nghe lại giọng nói của Dung Sin thì mọi thứ đều đáng. Sau khi cúp điện thoại, Joha quay về nơi ở hiện tại của mình. Bây giờ anh ấy đã trở thành thành viên của một băng nhóm lừa đảo. Anh đưa một tấm danh thiếp cho đại ca, người đó chính là bà cô ngang ngược của Dung Sin. Joha nói rằng bọn họ rất giàu có, anh muốn đại ca và mọi người lừa hết tiền của bọn họ. Bọn họ làm giả giấy tờ bất động sản của một chung cư cao cấp, rồi nói dối rằng mình sắp đi nước ngoài nên cần bán nhà với giá rẻ. Hai vợ chồng thấy căn nhà giá rẻ như vậy cũng động lòng tham, chuyện hơi như vịt trên trời rơi xuống như vậy không thể để mất được. Vì vậy bọn họ lần lượt dùng chục triệu tiền mặt và giấy tờ bất động sản rạp chiếu phim của Dung Sin để hoàn thành giao dịch lần này với băng nhóm lừa đảo. Sau khi quay về, mấy người bọn họ lập tức chia nhau hành lý, mỗi người một túi tiền mặt chuẩn bị bỏ trốn.
Trước khi đi, Do-ha hỏi xin đại ca giấy tờ bất động sản của rạp chiếu phim. Nghĩ đến việc sắp phải ra nước ngoài, đại ca liền vui mừng tặng nó cho Do-ha, còn nói từ nay về sau sẽ đường ai nấy đi. Nhưng khi bốn người họ ôm túi lớn túi nhỏ chuẩn bị rời đi, thì bị một đám ác bá mặc vest mặt mày dữ tợn chặn lại giữa đường. Hóa ra đối phương từng là người quen của đại ca. Sau khi nghe đàn em kể biết được người đàn ông kiếm được số tiền lớn, hắn liền dẫn theo một đám đàn em đến cướp hết chỗ tiền mặt đó một cách vô tình. Trước khi quay đầu bỏ đi, sự xuất hiện của Do-ha lại thu hút sự chú ý của bọn chúng. Tên đại ca cầm đầu nắm lấy cổ áo của anh ấy, thái độ vô cùng hống hách, cảnh cáo anh bắt anh giao nộp hết mấy chục triệu vừa kiếm được cho hắn ta. Lúc này Do-ha vẫn chỉ là một thành viên nhỏ trong băng đảng lừa đảo. Sau khi bị lục soát ra giấy tờ bất động sản đó, ánh mắt của Do-ha đột nhiên thay đổi. Anh cảnh cáo đối phương lần cuối cùng để giấy tờ bất động sản lại. Người đàn ông nghe xong thì giống như nghe được một trò cười, liên tục khiêu khích anh ấy. Do-ha lập tức cho hắn biết thế nào là lễ hội. Sau khi kẻ cầm đầu bị đánh lăn ra đất, Do-ha lại quay người ra đối phó với đám côn đồ kia. Phải biết rằng trước đó anh ấy không chỉ là một học bá mà còn là một cao thủ đánh đấm. Sau đó người cuối cùng cũng ngã xuống. Tên đại ca khi nãy vẫn còn hống hách lập tức sợ hãi ôm đầu cúi xuống. Sau khi lấy được giấy tờ bất động sản, Do-ha nói tạm biệt bốn người lừa đảo kia. Có lẽ được tận mắt chứng kiến sự lợi hại của Do-ha, nên đại ca cầm đầu lập tức thay đổi thái độ. Ông ta đi theo Do-ha về nhà suốt dọc đường, thậm chí còn giao vị trí đại ca cho anh ấy. Còn ở bên này, hai người vừa bị bọn họ lừa, đang cầm giấy tờ bất động sản giả đi đòi nhà. Sau khi biết giấy tờ bất động sản trong tay mình là giả, hai người họ thậm chí còn muốn đi chết. Buổi tối sau khi từ biệt bốn người kia, Do-ha quay về căn nhà 5 năm trước. Mẹ và em gái sớm đã nấu xong cơm đang ở nhà đợi anh. Người bố năm xưa ép anh đi nhận tội thay, thiếu gia nhà giàu không hề xuất hiện. Trong lúc ăn cơm, em gái học rất giỏi đầy ấm ức nói với anh trai rằng bây giờ cô đã bỏ học để đi làm việc ở xưởng rồi. Do-ha nhìn mẹ một cách khó hiểu. Em gái lại tiếp tục nói rằng là bố đã kêu cô đừng đi học nữa, phải dùng hai bàn tay của mình đi kiếm tiền. Thấy cô còn muốn nói nữa, bà mẹ vội vàng nhét một cái đùi gà vào miệng cô. Do-ha cảm thấy vô cùng bất lực. Anh không hiểu tại sao bố lại cứng đầu như vậy. Tuy nhiên mẹ lại nói với anh rằng khi anh ở trong tù để cho anh chút tiền tiêu vặt, bố anh đã đi bộ từ đây đến tận Quảng Châu, đi suốt 2 ngày 2 đêm, ngay cả tiền vé đi về với tiền ăn cũng đưa hết cho anh. Sau khi về nhà liền ngất xỉu. Mẹ hy vọng Do-ha đừng quá hận bố mình. Tuy nhiên lúc này Do-ha cứ nghĩ đến dáng vẻ hèn nhát của bố năm xưa là lại vô cùng tức giận. Sau khi ra ngoài, cuộc sống của Do-ha đã thay đổi rất nhiều. Cũng giống như anh thiếu gia nhà giàu năm xưa Chun-uông cũng sống không tốt lắm. Sau khi bố anh đột ngột qua đời khi tranh cử vào quốc hội, chính phủ bây giờ đã trở thành một chế độ độc tài. Anh tham gia vào các cuộc biểu tình chống chế độ độc tài. Một nhóm thanh niên đầy nhiệt huyết cùng tụ tập về đây. Có điều thân phận của Chun-uông không hề đơn giản. Thực chất anh là một đặc vụ ngầm được chế độ độc tài thuê. Nếu như không hoàn thành nhiệm vụ, không chỉ bị đối phương đánh đập tàn nhẫn, mà người nhà của mình còn bị đe dọa đến tính mạng. Lần này người mặc áo đen chỉ cho Chun-uông thời gian 3 ngày để đi tìm người trong bức ảnh. Chun-uông không còn cách nào khác, chỉ đành đồng ý với yêu cầu của người đàn ông. Hôm sau anh lại quay về chỗ đám học sinh đó. Không ngờ tối đó mục tiêu trong bức ảnh đã xuất hiện. Tuy nhiên còn chưa đợi Chun-uông kịp báo tin về, một nhóm cảnh sát đột nhiên xông vào trong. Bọn họ đi bắt những học sinh đang bỏ chạy và đánh đập rất tàn nhẫn. Chun-uông đi theo một nhóm người nhảy từ trên tầng 2 xuống, không cẩn thận khiến chân bị thương. Mục tiêu của anh cũng không có ở đó. Thấy cảnh sát đuổi đến, Chun-uông đành bỏ lại bọn họ một mình liều mạng chạy ra bên ngoài. Khi chạy đến một nơi hẻo lánh, người mặc áo đen bật đèn xe lên nói với mấy người kia rằng Chun-uông là người của bọn họ. Chun-uông lúc này vô cùng tức giận, tại sao lại theo dõi tôi chứ? Nào ngờ người đàn ông bất ngờ rút khẩu súng lục trong túi áo ra rồi dí súng vào đầu anh. Chun-uông chỉ đành từ bỏ việc đấu tranh. Có điều anh cũng không nói với đối phương rằng mục tiêu đã xuất hiện. Học sinh không thể quay lại nơi đó nữa, Chun-uông chỉ đành quay về nhà. Trùng hợp gặp được Do-ha. Đối với người em trai không có quan hệ huyết thống này, Do-ha vẫn rất quan tâm chăm sóc. Mặc dù năm xưa là người em giết người khiến anh phải đi tù thay, nhưng nể tình gia đình bọn họ từng chiếu cố gia đình mình, sự thù hận qua cũng dần biến mất. Khi sắp về đến nhà, mục tiêu trong ảnh lại dẫn người đến bao vây ở phía trước. Là nữ học sinh duy nhất không bị bắt đã tố cáo anh. Cô nhìn thấy Chun-uông được bí mật thả ra. Lúc này Do-ha không hề biết chuyện gì đang xảy ra. Chun-uông không muốn Do-ha biết chuyện mình trở thành nội gián, đành viện cớ để quay về với mấy người kia. Đến hôm sau, Do-ha đợi mãi vẫn không thấy Chun-uông quay về. Cảm thấy có gì đó không ổn, anh liền tìm đến nơi Chun-uông hay lui tới. Khi nhìn thấy một đám học sinh chặn ở dưới cầu thang, anh càng cảm thấy có gì đó khác thường. Lúc này đàn anh trên lầu vẫn đang ép Chun-uông thừa nhận mọi chuyện. Do-ha ở dưới lầu đoán được Chun-uông có thể đã xảy ra chuyện, lập tức đẩy hai người ở phía trước ra rồi xông lên bên trên. Khi đi ngang qua tầng 2, anh lại bị một đám người trên tầng ngăn lại. Bọn chúng cầm gậy đe dọa anh, tuy nhiên Do-ha không nghe theo. Anh ấy một mình chiến đấu với đám học sinh kia. Dù bản thân bị đánh khắp người đầy thương tích, nhưng anh vẫn không từ bỏ sự phản kháng. Sau khi dùng bình cứu hỏa để cản trở tầm nhìn của bọn họ, Do-ha với khuôn mặt đầy máu cuối cùng cũng lên được tầng 2. Anh ấy lại tiếp tục chiến đấu với đám người đó. Có lẽ vì không muốn thấy có thêm nhiều đồng đội bị thương, người đàn ông cuối cùng cũng tha cho Chun-uông. Trên đường về, Chun-uông bị gãy chân hỏi anh trai Do-ha rằng tại sao lại một mình xông lên trên đó. Do-ha nói rằng cậu có xảy ra chuyện gì hoặc bị đánh chết tôi cũng không quan tâm, nhưng món nợ cậu nợ tôi biết đi tìm ai để đòi đây. Nhớ lại từng chuyện từ quá khứ đến hiện tại,
Chun Uông bất lực ngồi xuống đất, anh khóc lóc nói với Do-ha rằng anh không hề bán đứng bọn họ, cho dù bị những tên khốn kia đánh hay bị đe dọa. Thực ra người hiểu Chun Uông nhất vẫn là Do-ha, từ biểu cảm của anh có thể nhìn ra được, những gì Chun Uông nói đều là sự thật. Do-ha cúi người xuống kêu em trai leo lên lưng mình. Do-ha chật vật cõng Chun Uông trên lưng. Chun Uông vội vàng ôm chặt lấy anh trai trong ánh chiều chạng vạng. Hai anh em từng bước đi về nhà. Buổi tối trời lộng gió, Do-ha vội vàng trốn phía sau cây cột. Nhìn Dung Sin đang đau khổ trước mặt, trong lòng anh vô cùng khó chịu. Dung Sin lúc này vẫn đang nhớ về người bố quá cố. Bây giờ cô ấy ngoại trừ việc giống như người bình thường thì còn nợ một khoản nợ lớn. Thứ duy nhất khích lệ cô bây giờ chính là từng lá thư được trả về trong tay cô. Cô hét lớn tên của Do-ha. Trong khoảng thời gian anh ngồi tù, mỗi một lá thư Dung Sin viết đều sẽ bị trả về. Cô không hiểu nổi lúc trước hai người yêu nhau như vậy, tại sao lại biến thành tình cảnh như này. Thậm chí đến việc Do-ha bây giờ đã ra tù hay chưa cô ấy cũng không biết. Do-ha ở phía sau cuối cùng vẫn không ra gặp cô. Anh nhớ lại khi còn ở trong tù, lúc đó bố của Dung Sin từng đến tìm anh. Ông ấy kêu Do-ha hãy từ bỏ Dung Sin, trả lại tự do cho cô ấy. Đây là tâm nguyện cuối cùng của người đàn ông. Khúc mắc này khiến Do-ha cuối cùng vẫn không dám bước thêm một bước. Sau khi quay về, anh lại bắt gặp đám đàn em của mình. Từ dáng vẻ vội vàng của bọn họ, Do-ha biết đại ca trong số 4 người họ đã bị người ta bắt đi. Người bắt ông ấy đi chính là tên côn đồ mà không lâu trước đó Do-ha từng dạy dỗ hắn. Hơn nữa đối phương chỉ cho phép một mình anh tới đó. Do-ha nghe thấy vậy lập tức tìm đến 3 người có quan hệ tốt nhất với anh khi còn ở trong tù. Đồng bọn tất nhiên sẽ không đồng ý khi biết anh định một mình đi vào hang cọp. Đối phương nhiều người như vậy, hơn nữa xét về thực lực thì bọn chúng được xếp vào top 5 các băng đảng. Do-ha một mình đến đó chẳng khác nào đi vào chỗ chết. Lúc này anh trai mặc áo đen am hiểu binh pháp nhất trong số 4 người họ đưa ra một ý kiến: hãy đi đầu hàng trước rồi tôn đối phương làm đại ca, nhưng thân phận của mình không thể trở thành đàn em. Cuối cùng Do-ha một mình đi đến địa bàn của đối phương. Đàn em dẫn anh ấy đến trước mặt tên đại ca. Đại ca nhìn thấy Do-ha dường như cũng có chút thích thú. Dù sao 25 tuổi đã có thể trở thành đại ca xem ra cũng không đơn giản. Khi đối phương cầm vũ khí lên chuẩn bị ra tay, Do-ha liền đưa ra chú ý muốn trở thành người một nhà. Sau đó anh em của anh mang một chiếc vali từ bên ngoài vào rồi mang đến trước mặt đại ca. Nhưng khi bọn chúng mở vali ra lại bị 2 tờ tiền bên trong chọc cho bật cười. Lúc này Do-ha quỳ xuống trước mặt đại ca để giải thích. Đây là tất cả những gì họ kiếm được từ việc bán vé tại sân vận động ngày hôm qua. Sau này trở thành người một nhà, anh sẽ chia cho mỗi người một nửa số tài sản kiếm được. Đại ca xã hội đen không ngừng vỗ tay cười lớn. Trước giờ ông ta chưa từng gặp người nào to gan như vậy. Nhưng ông ta không phải tên ngốc. Ông ta vừa nhìn đã nhận ra mục đích Do-ha tiếp cận mình. Giữ kẻ thù ở lại bên cạnh sau này chắc chắn sẽ bị đâm một dao. Sau khi thấy bầu không khí trở nên khó xử, Do-ha cũng không giấu giếm thực lực nữa. Anh đứng dậy và đánh nhau với đám người vây quanh. Khi đến chỗ cái vali, bên dưới vali là lựu đạn hơi cay được giấu sẵn từ trước. Sau khi ném ra 2 quả, đám người kia không có phòng bị đã hít đủ, hoàn toàn mất khả năng chiến đấu. Trong lúc hỗn loạn, Do-ha và đồng bọn đã đưa được người trốn ra bên ngoài. Bọn họ đưa đại ca xã hội đen đến một nơi an toàn. Do-ha đưa bao thuốc lá đến trước mặt người đàn ông, nhưng ông ta không hề cảm kích, còn cảnh cáo một cách ngông cuồng rằng nhất định sẽ diệt sạch bọn họ. Nào ngờ đám người Do-ha quỳ xuống trước mặt ông ta thể hiện lòng trung thành. Lời hứa khi nãy vẫn còn hiệu lực, sau này bọn họ sẽ giống như người một nhà. Hơn nữa anh sẽ giúp ông ấy xưng bá thiên hạ. Đại ca xã hội đen cũng có chút động lòng với những gì Do-ha vừa nói. Đồng thời ông cũng nhìn ra lòng trung thành của Do-ha. Sau khi suy nghĩ, người đàn ông vẫn chấp nhận bọn họ. Chúng ta cứ coi nhau như người một nhà đi, tiểu tử thối. Cảm ơn đại ca. Tối hôm đó Do-ha nhận được chỉ thị của đại ca, kêu bọn họ đi đến nơi đang quay phim, mời nữ diễn viên chính xinh đẹp về cùng uống một ly rượu. Mấy người bọn họ thấy quá trình này thật rắc rối, liền trực tiếp xông thẳng vào trường qua, kéo nữ diễn viên chính đi thẳng ra ngoài. Lúc chuẩn bị đi về, Do-ha cũng không thể ngờ rằng đoàn làm phim đang quay phim này thực chất chính là đối tác của Dung Sin. Khi cô ấy vội vàng chạy đến hiện trường, cuối cùng cô cũng nhìn thấy người đàn ông vô tâm mà đã lâu cô không liên lạc được. Sau khi nghe thấy đàn em gọi Do-ha là đại ca, lúc này cô mới biết bây giờ Do-ha đã trở thành một tên côn đồ. Cô hỏi lại Do-ha có phải anh là xã hội đen không? Sau khi nghe được câu trả lời chính xác, cô liền tát anh một cái thật mạnh. Đám người vây quanh nhìn thấy cảnh tượng này thì bất ngờ đến mức há hốc mồm. Hai người đi vào một căn phòng nhỏ. Dung Sin hỏi anh tại sao cứ luôn trốn tránh cô. Do-ha nhớ lại những lời mà người bố quá cố của Dung Sin từng nói với mình, chỉ đành nói rằng anh không muốn gặp cô. Trong xã hội hiện tại chỉ có trở thành đại ca mới có thể khiến người ta sợ hãi, kẻ yếu sẽ chỉ bị bắt nạt. Dung Sin chăm chú nhìn Do-ha trước mặt, anh ấy dường như đã thay đổi rồi. Do-ha hạ quyết tâm và rời khỏi đó trước. Dung Sin đau lòng tìm đến người có mối quan hệ tốt với Do-ha là Chun Uông. Sau khi uống hết 4 chai rượu trắng một lượt, cô kể cho Chun Uông nghe về cuộc gặp gỡ giữa mình và Do-ha. Bây giờ anh ấy đã trở thành một tên xã hội đen. Cô nhờ vả Chun Uông khuyên Do-ha hồi tâm chuyển ý, đừng tiếp tục trở thành đại ca xã hội đen nữa. Bây giờ anh ấy là người duy nhất có thể giúp Do-ha. Lúc này sau khi uống rượu, Dung Sin lại cảm thấy rất đau lòng cho Do-ha, nhưng cô không hề biết người đàn ông trước mặt cô thật ra cũng yêu cô ấy. Chun Uông cố gắng khiến Dung Sin quên Do-ha đi, tuy nhiên cô không chịu chấp nhận số phận và lại hỏi về vụ án giết người năm xưa. Chun Uông không muốn nói với Dung Sin rằng Do-ha đã đi tù thay mình, chỉ đành nói dối rằng năm xưa Do-ha vì thay anh ấy dạy dỗ tên côn đồ từng bắt nạt anh nên mới lỡ tay giết chết người đó.
Sau khi nghe được mọi chuyện, Dung Xin bất lực đứng dựa vào tường rồi hét lớn: "Ông trời ơi, ông có quá đáng quá không? Tại sao lại đối xử tàn nhẫn với người đáng thương như vậy?" Lúc này Do-ha ở phía bên kia cũng đang điên cuồng uống rượu, nhớ lại cảnh tượng lúc sáng Dung Xin mắng anh, nỗi đau trong lòng anh càng trở nên mãnh liệt hơn. Ngày hôm sau, Chun Uông tìm đến địa bàn của Do-ha, hai người ngồi lại với nhau, vốn tưởng anh ấy sẽ thuyết phục Do-ha hồi tâm chuyển ý, nào ngờ anh ấy không hề nói lại những gì Dung Xin nói cho Do-ha nghe. Ngược lại, anh công khai tuyên bố mình muốn tranh giành Dung Xin. Kể từ khi Do-ha nói rõ muốn từ bỏ Dung Xin, vậy nên Chun Uông đã có thể quang minh chính đại bày tỏ với Dung Xin. Sau khi nghe xong, Do-ha liền bật cười, tưởng anh ấy đang nói đùa, có điều sau khi cười xong, anh lại nghiêm túc cảnh cáo Chun Uông, cậu không đủ tư cách để hẹn hò với Dung Xin, đều là những kẻ cặn bã của xã hội. Chun Uông và mình giống nhau, đều không có tư cách. Sau khi nghe được lời này, vẻ mặt Chun Uông có chút thay đổi. Sau khi chửi bới vài lời, anh ấy thậm chí còn giận dữ bỏ đi. Thời gian trôi qua 1 năm, giờ đây Do-ha đã được đại ca xã hội đen đánh giá rất cao. Những lĩnh vực do anh quản lý vô cùng ổn định, nhưng lĩnh vực mà người từng bắt nạt Do-ha quản lý lại thành một mớ hỗn độn. Lúc này Do-ha đề nghị với đại ca rằng mình sẽ tiếp quản địa bàn trong tay người đàn ông kia. Người đàn ông tức giận lập tức đứng dậy chuẩn bị đánh cho Do-ha một trận. Cũng may đại ca đã kịp thời ngăn được trò hề này. Sau khi người đàn ông rời đi, lúc này Do-ha mới nói nốt những lời chưa nói hết. Nếu đã là người một nhà, anh lựa chọn trao đổi địa bàn mà anh đang quản lý với đối phương. Sau khi nghe xong, đại ca mới hiểu ra hóa ra mình cũng nghĩ oan cho Do-ha. Cùng lúc đó, ở viện tư pháp, Chun Uông đã thành công trở thành kiểm soát viên như giao ước. Dung Xin cũng đến nói lời chúc mừng. Ngay cả mẹ của Chun Uông còn có cả bố mẹ của Do-ha cũng đều đến. Nhưng điều kỳ lạ là sau khi thấy Chun Uông trở thành kiểm soát viên, bố của Do-ha lại vui mừng đến mức nắm lấy tay anh ấy, còn mẹ Do-ha thì rơi nước mắt. Lúc này Chun Uông hoàn toàn không chú ý đến những điều này, thay vào đó ánh mắt anh lại nhìn đi chỗ khác. Khi lên xe, Chun Uông khoe với Do-ha rằng mình đã trở thành kiểm sát viên. Do-ha lấy ra một xấp tiền dày từ trong túi áo, kêu anh ấy đi ôn lại chuyện cũ với bạn bè. Tuy nhiên sau khi Chun Uông cầm số tiền đó lại nói rằng tôi sẽ khiến Dung Xin thành người của tôi, làm cho Do-ha rất tức giận. Chàng trai nhà nghèo phải đi tù 4 năm, anh không hề biết thiếu gia nhà giàu năm xưa hại mình vào tù lại chính là em trai ruột của mình. Hai anh em họ cùng chung một bố mẹ sinh ra. Trước khi em trai còn chưa ra đời, người nhà giàu cùng sống chung dưới một mái nhà với họ đã tìm đến người đàn ông đang làm thuê cho nhà mình. Bởi vì con dâu không thể sinh con, lão gia đã dùng chút hơi thở cuối cùng cầu xin bố của Do-ha, nếu như cái thai thứ hai của bọn họ là con trai thì hy vọng ông ấy có thể trở thành con nuôi của mình. Như vậy sau khi chết, ông già mới có mặt mũi đi gặp tổ tiên. Sau khi nghe xong, người đàn ông vô cùng do dự. Đối diện với ân tình và tình thân, cuối cùng thì ông ấy đã lựa chọn ân tình. Tuy nhiên cho dù người đàn ông đã đồng ý, nhưng con dâu của đối phương lại đưa ra một điều kiện: nếu như đối phương đã trở thành con nuôi rồi, vậy thì đứa trẻ sẽ là của cô ấy. Lúc này cả nhà đều nhìn về phía người đàn ông. Người đàn ông vẫn gật đầu đồng ý và còn nói rằng ông sẽ giấu kín chuyện này trong lòng. Về đến nhà, ông kể lại chuyện đó cho vợ nghe, thậm chí còn viện cớ để bào chữa cho sự yếu đuối của mình. Cho đến bây giờ, ông vẫn biết ơn lòng tốt của gia đình đối phương. Nếu đứa con thứ hai là con trai, khi đó đứa bé sẽ được hưởng sự đối đãi trong một gia đình giàu có. Thời gian trôi đi, chàng trai xuất thân nghèo khó giờ đây đã trở thành cánh tay đắc lực của đại ca xã hội đen, và cậu thiếu gia xuất thân từ một gia đình giàu có cũng thành công vượt qua kỳ thi để trở thành công tố viên ở Hàn Quốc. Hai anh em không hề biết đối phương chính là anh em ruột của mình. Thậm chí em trai Chun Uông còn tranh giành một cô gái với anh trai Do-ha. Tối đó, bên này anh trai Do-ha nhận được nhiệm vụ từ đại ca. Một nhóm người thay quần áo trên xe, mỗi người đều cầm một thanh sắt theo sự hướng dẫn của cảnh sát. Mục tiêu của hành động lần này chính là bắt được người đàn ông trong ảnh. Sau khi tốt nghiệp một trường đại học danh tiếng, anh ta đã lãnh đạo một nhóm công nhân bắt đầu hoạt động biểu tình và khiến công ty phải phá sản. Khi xem bức ảnh này, Do-ha đã sững người. Cô gái ở giữa chẳng phải là em gái mình sao? Nhớ lại những gì em gái từng nói với mình lúc trước, rằng muốn đến Seoul làm việc, không ngờ lại làm ra việc này. Bây giờ Do-ha đã hiểu rõ chính phủ hiện đang nhắm tới đám người cầm đầu là bọn họ. Trong lòng Do-ha hiểu rất rõ lý do tại sao bọn họ lại biểu tình phản đối. Chế độ độc tài là thứ mà mọi người đều muốn lật đổ. Anh bắt buộc phải tìm ra em gái trước đám người kia. Rất nhanh, Chun Uông, người vẫn luôn chống đối Do-ha, đã xông vào trong trước một bước. Đám đàn em do anh ta cầm đầu khi bắt được các công nhân liền đánh đập họ rất tàn nhẫn. Lúc này một vài người ở trong phòng sau nghe thấy tiếng động liền thò đầu ra ngoài. Do-ha nhìn thấy em gái mình ở bên trong liền mau chóng đi theo. Khi chạy trốn đến một nhà kho, đám người biểu tình đã bị Do-ha và vài người khác bao vây. Anh đấm ngã hai người trước, sau đó bước tới và nắm lấy cổ áo của người đàn ông. Em gái anh cố hết sức để ngăn anh lại, nhưng lúc này đã quá muộn rồi. Đám người của Chun Uông cũng đuổi tới đây. Để em gái không bị thương, Do-ha chỉ đành tàn nhẫn đẩy em gái mình ra, rồi đấm người đàn ông 3 cú đấm thật mạnh. Sau đó đích thân giao anh ta cho cảnh sát để đổi lấy tự do cho em gái. Tuy nhiên những gì anh trai đã làm theo như cô ấy thấy thì toàn là ác ý. Trở về nhà, Do-ha kêu em gái hãy ngoan ngoãn ở trong nhà, nhưng em gái lại dùng giọng điệu đầy cực đoan mắng Do-ha. Cô mắng anh ấy là lưu manh xã hội đen, là con chó theo sau tên đại ca xã hội đen, thậm chí còn cãi nhau càng lúc càng lớn. Ông bố trong nhà cũng đi ra. Hai người bước ra ngoài thì nhìn thấy Do-ha tát em gái một cái rất mạnh. Cuối cùng em gái cũng bình tĩnh lại. Khi bố mẹ đi đến, Do-ha không nói ra những chuyện mà em gái đã làm, mà anh nói với hai người rằng anh sẽ bỏ tiền ra để em gái tiếp tục đi học. Sau đó anh lại lấy ra 2 phần quà từ trên xe đưa cho mẹ.
Ông bố ở bên cạnh liền giật lấy số quà đó rồi ném xuống đất. Ông hỏi anh gần đây rốt cuộc anh đang làm gì. Do-ha trực tiếp nói rằng mình đã trở thành côn đồ. Ông bố rất tức giận muốn đánh anh nhưng người mẹ đã ngăn lại. Nhìn người bố trước mặt Do-ha đầy uất hận rơi nước mắt. Tất cả mọi chuyện đều là do ông ấy gây ra. Nếu như năm xưa ông ấy không bắt anh bỏ học, bắt anh đi tù thay người khác thì liệu có tình cảnh như ngày hôm nay không? Nếu như không phải như vậy, bây giờ anh ấy dựa vào thành tích đứng đầu toàn trường sớm đã thi được vào đại học rồi, chứ không phải trở thành một tên côn đồ xã hội đen. Vậy nên ông ấy mới là người không có tư cách dạy dỗ anh. Sau khi nói xong mọi thứ, anh liền lên xe rời khỏi đó. Ông bố ngồi sụp xuống đất bất lực bật khóc. Còn Chun Uông ở bên này lại sống một cuộc sống hoàn toàn trái ngược với Do-ha. Anh không chỉ trở thành kiểm sát viên mà giờ đây anh ấy còn trực tiếp tỏ tình với Dung Sin. Đối diện với lời tỏ tình của Chun Uông, Dung Sin đã lịch sự từ chối. Trái tim cô ấy đã trao cho người khác rồi. Cho dù bây giờ cô ấy và người kia không còn liên lạc nữa, nhưng trong lòng cô vẫn dành cho anh ấy một vị trí riêng. Cô không muốn khiến mối quan hệ giữa hai người lúc này trở nên khó xử, chỉ đành nói dối rằng mình có việc nên phải rời đi trước. Nhưng khi cô đứng dậy, Chun Uông vẫn không phục mà hỏi cô rằng rốt cuộc anh đã thua ở đâu. Dung Sin không muốn phá hỏng mối quan hệ bạn bè hiện có. Cô nói lần sau uống rượu sẽ nói với anh. Chun Uông tỏ tình thất bại. Còn Do-ha ở bên kia đã sắp xếp cho đại ca của mình để anh ta mang giấy tờ bất động sản rạp chiếu phim mà Do-ha lấy được từ cô của Dung Sin, đem tặng cho cấp trên hiện tại của Dung Sin. Hơn nữa còn đầu tư rất nhiều tiền để hỗ trợ rạp chiếu phim. Nhưng khi ba người đang trò chuyện vui vẻ, người phụ nữ đột nhiên nhận được điện thoại của con gái. Vừa nãy có một nhóm côn đồ xông vào nhà của bọn họ bắt Dung Sin đi. Hai người nhận được tin liền quay về ngay. Nhìn đống hỗn độn trong nhà cũng không biết đối phương là ai. Sau khi Do-ha nhận được tin từ đại ca cũng vội vàng lái xe đến đó. Không lâu sau đối phương đã gọi điện đến. Hóa ra đó là ông chủ của một rạp chiếu phim khác vẫn luôn đối đầu với bà ấy. Ông ta yêu cầu người phụ nữ trả lại toàn bộ số vé xem phim bị thua trong vụ cá cược lần trước và còn phải mang theo hợp đồng giải ước đến, nếu không thì sẽ xử lý Dung Sin. Sau khi nghe xong, bà liền đổi thái độ cứng rắn nói với người đàn ông, bà sẽ không làm theo những gì ông ta nói. Còn về sống chết của Dung Sin bà không quan tâm. Sau khi cúp điện thoại, người đàn ông tức quá hóa giận, vốn định tiến đến dạy dỗ Dung Sin một chút, kết quả lại bị đạp cho một phát. Ông ta nhát gan lập tức kêu đàn em dọn dẹp vệ sinh chuẩn bị rời khỏi đó. Đây thực chất là màn tương kế tự kế của người phụ nữ. Bà nắm được nhược điểm nhát gan của đối phương, dùng giọng điệu cứng rắn khiến ông ta trong thời gian ngắn sẽ không làm ra chuyện gì cực đoan. Sau khi đại ca nghe được những lời này, lập tức đi đến chỗ Do-ha nói cho anh ấy biết, có điều trước mắt bọn họ thực chất còn có một việc quan trọng hơn cần đi xử lý. Đó chính là thế lực của Chun Uông, người vẫn luôn đối đầu với anh. Mấy ngày nay bọn chúng đã bí mật lén lút gài bẫy hãm hại sau lưng Do-ha. Nếu như còn phân tâm đi tìm Dung Sin, vậy thì thế lực của bọn họ không thể nào chống lại bọn chúng. Anh kêu tất cả các anh em đi tìm Dung Sin. Trong căn cứ chỉ còn lại hai người. Không lâu sau, người nhà gọi đến báo em gái anh đã bỏ trốn. Lần này anh đích thân đi tìm Do-ha đến nhà bạn thân của em gái. Sau khi hỏi thì biết cô ấy không gặp em gái. Anh rút ra rất nhiều tiền mặt đưa cho cô, hy vọng cô gặp được em gái có thể kêu con bé mau chóng về nhà. Sau đó trên đường Do-ha quay về đã bị đám người của Cheon Uông nhắm vào. Đối phương tấn công từ cả phía trước và phía sau, kẹp xe của bọn họ ở giữa. Tên cầm đầu Chun Uông phấn khích nhìn Do-ha, hôm nay sẽ là ngày chớt của mày. Từ nay về sau tao sẽ tiếp quản tất cả thế lực của mày, một mình đi theo đại ca. Do-ha chỉ cười mà không nói, vừa dứt lời bọn chúng đã lao vào tấn công điên cuồng. Ba người Tây không chiến đấu với một đám côn đồ, nhưng do chúng có vũ khí mà phe Do-ha đã bị thất thủ. Hai tên đàn em đi theo Do-ha rất nhanh đã bị đánh bại, chỉ còn Do-ha vẫn đang kiên cường chống lại bọn chúng. Sau khi bị đánh gục hết lần này đến lần khác, Do-ha lại tiếp tục đứng dậy cho đến khi gậy sắt của đối phương đập một nhát thật mạnh vào đầu anh. Trong chốc lát Do-ha đã bị đánh ngất. Ngay khi đối phương chuẩn bị lấy dao ra xử anh ấy, đại ca cuối cùng cũng đưa được ông trùm đến đó. Chun Uông sợ hãi làm rơi con dao xuống đất. Hắn vừa tiến lên liền bị ăn một cái tát rất mạnh. Nhìn đám người Do-ha bị thương rất nghiêm trọng, ông trùm kêu mau chóng đưa bọn họ đến bệnh viện, sau đó lại cho Chun Uông một cái tát nữa thật mạnh. Trên đường về, bốn người đột nhiên cười lớn, hóa ra tất cả mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của Do-ha. Phần lớn binh lực đều đi tìm Dung Sin rồi, vậy thì bọn họ chỉ đành đặt hy vọng vào ông trùm thôi. Bên này Chun Uông quay về trước lấy ra cuốn sổ kế toán giả mà hắn đã chuẩn bị từ trước, nói với ông trùm rằng bên trong đều là số tiền mà Do-ha đã lén ăn trộm được. Sau khi xem xong, ông trùm không nghĩ nhiều in, nhưng Chun Uông lại hống hách nói rằng tên tiểu tử Do-ha vì muốn thế lực của mình lớn mạnh nên đã chặt một chân của hắn ta. Ông trùm thực sự đã nổi giận. Trùng hợp Do-ha cũng quay về, nhìn thấy cuốn sổ kế toán giả trên mặt đất. Do-ha sớm đã phái đại ca đi điều tra rõ ràng, sau đó anh lại gọi 4 đàn em chuyên lừa đảo đến. Bọn họ đều là tội phạm lừa đảo hàng đầu Hàn Quốc. Phân biệt một cuốn sổ kế toán là thật hay là giả chỉ là một việc đơn giản. Hai tên trước mặt nghe xong liền hoang mang. Chun Uông kêu bọn họ mau chóng cút đi, nhưng ông trùm lại ngăn anh ta lại. Không lâu sau, quả nhiên đàn em đã tìm được manh mối từ thủ pháp làm giả cuốn sổ kế toán. Anh ta nói ra các cách để làm giả một cuốn sổ kế toán. Tên béo bên cạnh Chun Uông thấy tình hình không ổn, liền vội vàng quỳ xuống thừa nhận mọi chuyện đều là Chun Uông làm ra. Ông trùm tức quá hóa giận, cảm thấy mình như bị khỉ đá vậy. Ông ta tức giận đá liên hoàn vào bụng hắn ta, nể tình hắn đã đi theo mình một khoảng thời gian dài như vậy. Cuối cùng ông trùm vẫn cho hắn một con đường sống. Bên này Dung Sin bị đối phương đưa đến một nhà máy bỏ hoang, thấy đối phương mãi mà không gọi điện đến,
Người đàn ông dường như cũng có chút tức giận, hết cách Do Ha chỉ đành đi tìm em trai Chun Uông, nói cho anh ấy biết chuyện của Dung Xin, kêu anh ấy hãy dùng thực lực của mình đi tìm cô. Chun Uông liền nói ra bộ phận anh ấy ghét nhất chính là bộ phận an ninh, đó là bộ phận từng sắp xếp cho anh trở thành nội gián. Bây giờ chỉ có bộ phận đó mới có thể tìm thấy Dung Xin trong thời gian ngắn nhất. Em trai Chun Uông chỉ đành gượng ép lựa chọn nhượng bộ người mà anh ghét nhất. Cái quỳ này đại diện cho việc Chun Uông trở thành tay sai cho chính quyền độc tài, nhưng bây giờ cũng chỉ có bộ phận an ninh bọn họ là có nguồn thông tin phát triển nhất, mới có thể tìm được Dung Xin đang bị bắt cóc. Người đàn ông gọi cho sếp và cuối cùng đồng ý nhập hội với ông ấy. Dung Xin lúc này đang bị trói trong một nhà máy bỏ hoang. Ông chủ quản lý rạp chiếu phim lại gọi điện thoại cho bà chủ của Dung Xin một lần nữa, nếu như không mang hợp đồng giải ước rạp chiếu phim đến, ông ta sẽ khiến cô ấy mãi mãi không thể nhìn thấy bình minh ngày mai. Sau khi cúp điện thoại, bà chủ cảm thấy hơi do dự, một nhân viên không có quan hệ máu mủ gì với mình, trong sự do dự giữa lợi ích và tình người, cuối cùng bà chủ vẫn đóng dấu vào hợp đồng. Cùng lúc đó bên này Do Ha cũng nhận được điện thoại của Chun Uông, bọn họ đã tìm được tung tích của Dung Xin và báo cảnh sát. Không lâu sau xe cảnh sát liền xuất phát đi bao vây xung quanh nhà máy, nhìn thấy khẩu súng trong tay cảnh sát ở trước mặt, đám đàn em lập tức buông tay chịu trói. Lúc này Chun Uông đã lái xe đến trước, sau khi đi vào trong nhà máy nhìn thấy Dung Xin, anh liền tức giận quay người ra đánh đối phương. Tên cầm đầu sợ hãi không ngừng đẩy đàn em ra phía trước. Khi tên cầm đầu bị cảnh sát bắt giữ, Chun Uông đi đến bên cạnh Dung Xin bắt đầu cởi trói cho cô. Dung Xin không ngờ rằng Chun Uông lại đến cứu mình. Chun Uông nói mình đã liên hệ với bộ an ninh nên mới tìm được cô. Cô quay đầu nhìn về phía ông chủ đang bị đưa đi phía trước, rồi tăng tốc chạy như bay đến đó để giải tỏa mối hận mình bị bắt cóc. Bây giờ ông chủ của rạp chiếu phim bị bắt, Dung Xin có thể tiếp quản rạp chiếu phim mà ông ta đang đứng tên. 4 người Do Ha đang đứng ở một vị trí rất xa, chứng kiến tất cả mọi chuyện ở phía trước. Sau khi ra ngoài, Dung Xin đột nhiên có cảm giác như mình vừa sống sót sau một thảm họa. Cô nắm lấy cổ áo Chun Uông để bình tĩnh lại, không biết Chun Uông là cố ý hay vô tình. Sau khi đưa tay ra đánh dấu chủ quyền với Dung Xin, anh lại nắm lấy tay cô chuẩn bị tiến đến hôn cô. Do Ha không dám nhìn tiếp, cũng may Dung Xin đã né tránh, nhưng Chun Uông vẫn không từ bỏ mà nắm lấy tay Dung Xin, dường như muốn để Do Ha ở phía xa trông thấy. Quan hệ giữa anh ấy và Dung Xin hiện tại đang vô cùng thân thiết. Có điều vừa nói Dung Xin vừa gạt tay anh ra, cho đến cuối cùng tận mắt nhìn thấy hai người họ lên xe rời đi. Từ đầu đến cuối Do Ha không dám bước lên phía trước một bước. Sau khi trở về, Dung Xin đến bên cạnh mọi người. Bây giờ năng lực của cô ấy vô cùng xuất chúng. Chủ tịch Cha không muốn làm kẻ địch với cô, bà ấy muốn nhận Dung Xin làm con gái. Sau này mọi thứ của bà ấy sẽ là của Dung Xin. Nghe được những lời này, Dung Xin nhất thời sững người không biết nên nói gì. Hôm sau, sếp của Chun Uông tìm đến gia đình Do Ha, người từng có quan hệ tốt nhất với gia đình Chun Uông. Đầu tiên, người đàn ông nói về việc Chun Uông đã trở thành kiểm sát viên. Sau đó anh lấy lý do đi điều tra để nghe ngóng từ người phụ nữ, hỏi về mối quan hệ giữa Chun Uông và người bố quá cố, hỏi anh ấy có phải người nhà họ Choi không. Thấy bộ dạng ngập ngừng của người phụ nữ, người đàn ông dường như có chút nghi ngờ. Đúng lúc này, chồng của người phụ nữ liền thừa nhận Chun Uông chính là người nhà họ Choi. Thấy thái độ kiên quyết của ông ấy, người đàn ông chỉ đành lựa chọn rời đi. Hai vợ chồng quay về phòng, hai người đã xảy ra một cuộc tranh cãi nảy lửa, bởi vì Chun Uông thực ra là con trai của bọn họ. Do Ha và Chun Uông đều là máu mủ của bọn họ. Nếu như thân phận thật sự của Chun Uông bị phát hiện, điều đó sẽ trở thành tổn thương lớn nhất đối với anh ấy. Người đàn ông quát mắng vợ bí mật này đã chôn giấu được mấy chục năm rồi, chỉ cần bọn họ không nói ra thì không ai phát hiện cả. Nhưng đối với một người mẹ mà nói, nhìn thấy Chun Uông gọi người khác là mẹ suốt mấy chục năm, trong lòng bà sao có thể chịu nổi chứ. Bên này người đàn ông quay về gặp mặt cấp trên, hóa ra là cấp trên kêu anh ta đi nghe ngóng. Sau khi nghe điều nghi ngờ mà cấp dưới nói, cấp trên liền kêu anh ta đi đến bệnh viện mà trước khi kết hôn bố Chun Uông từng điều trị để điều tra. Có thể nhìn ra dường như cấp trên cũng có chút quan hệ mập mờ với gia đình Chun Uông. Bên này sau khi tan làm ở bộ phận, Chun Uông liền đi tìm anh trai Do Ha. Hai người hẹn nhau đi ăn tại một quán ăn. Anh trai không biết Chun Uông muốn làm gì, còn Chun Uông lại nói hôm nay có một người muốn mời bọn họ ăn cơm, nhưng Do Ha không muốn dùng bữa ở một nhà hàng sang trọng như vậy. Khi anh ra tới cửa thì gặp Dung Xin, anh không muốn đối phương cười chê mình bẩn thỉu nên muốn rời đi trước. Dung Xin cứ đứng chặn ở cửa, cô không để tâm chuyện Du Ha là côn đồ. Bây giờ tuy hai người không phải là quan hệ yêu đương, nhưng trong lòng Dung Xin vẫn thấy rất đồng cảm. Tình huống khó xử đã bị Chun Uông ở bên cạnh phá vỡ. Sau 5 năm ba người mới được tụ họp cùng nhau một lần nữa. Nhìn những món ăn trên bàn, Chun Uông nhớ về khoảng thời gian khi bọn họ vẫn còn đang đi học, từ khi còn là một thiếu niên non nớt cho đến hiện tại khi đã trải qua phong ba bão táp. Nhưng Dung Xin không để tâm, liên tục gắp thịt cho Do Ha. Cảm nhận được tình yêu Dung Xin dành cho mình, Do Ha không còn mặt mũi nào ăn tiếp. Theo như anh thấy, bữa ăn này Chun Uông và Dung Xin giống như đang bố thí cho kẻ đáng thương như anh vậy. Khi anh quay người chuẩn bị rời đi, em trai Chun Uông đã vô tình nói ra một chuyện. Khi Dung Xin bị bắt cóc là Do Ha đã đến báo tin cho anh ấy, vậy nên anh ấy mới có thể tìm thấy cô. Sau khi Dung Xin nghe được những lời này, nhịp tim đột nhiên đập rất nhanh. Hóa ra trong lòng kẻ vô tâm ấy vẫn luôn giả vờ. Do Ha cắt ngang lời Chun Uông, kêu anh đừng tiếp tục nói nữa. Dung Xin liền lên tiếng truy hỏi mọi chuyện là thật sao. Bản thân cô không phải đồ vật, dựa vào cái gì mà cô bắt buộc phải đồng ý với bọn họ. Dung Xin tức giận lập tức rời khỏi đó. Anh trai Do Ha lại cảnh cáo Chun Uông rằng đừng có đủ kiểu này nữa.
Lần này Chun Uông đã hạ quyết tâm muốn tranh giành với anh ấy. Anh ấy muốn Dung Sin trở thành người phụ nữ của mình. Cuối cùng Do-ha cũng rời khỏi đó. Buổi tối khi về nhà, Dung Sin đi theo phía sau, đột nhiên đẩy cửa đi vào dọa Do-ha một trận. Còn chưa đợi Do-ha lên tiếng, Dung Sin đã đá túi rồi đi thẳng vào trong. Cô kêu đói muốn Do-ha nấu cơm cho cô ăn. Tuy nhiên Do-ha lại trực tiếp bê mấy món rau với bánh bao trong nhà ra. Dung Sin chê nói không muốn ăn rồi kêu anh đi vào nhà làm món trứng trần. Do-ha nói trong nhà không có gì cả. Cũng may cô hàng xóm nhà Do-ha đã nấu một bữa ăn thịnh soạn. Cô còn khen Do-ha tìm được một cô bạn gái thật xinh đẹp. Bên này hai người đang ăn uống cùng nhau, còn bên kia Chun Uông vẫn đang đợi Dung Sin đi ăn nhà hàng. Anh ngồi một mình cô đơn mong ngóng đến tận tối. Quay lại phía bên Do-ha, lúc này Dung Sin vì uống quá nhiều nên đã ngất ra đất. Nhìn người mình yêu ở trước mặt Do-ha, cuối cùng cũng dám bước thêm một bước. Anh bế Dung Sin đã say lên rồi đưa cô vào nhà. Hôm sau khi Dung Sin tỉnh lại thì phát hiện mình đang ở trong nhà Do-ha. Cô mở cửa ra thì nhìn thấy Do-ha ở bên ngoài đang rửa bát. Lúc này cô ấy vô cùng hưởng thụ thứ cảm giác này. Đó là điều mà Chun Uông không thể cho cô. Sau khi uống nước mà Do-ha đưa, Dung Sin bất chợt hỏi tối qua chúng ta có ngủ cùng nhau không? Do-ha cứ trực tiếp vào ngủ cùng là được rồi, cô cũng đâu có ăn thịt anh. Trên đường đưa Dung Sin về nhà, cô đột nhiên hôn Do-ha một cái. Khoảnh khắc đó lại bị Chun Uông từ phía sau đi đến nhìn thấy hai người thân mật như vậy. Chun Uông nhất thời cảm thấy thất vọng. Nhìn thấy dáng vẻ Do-ha sợ hãi bỏ chạy. Lúc này Dung Sin vô cùng hy vọng anh ấy có thể giống như 5 năm trước mạnh dạn thích cô. Do-ha bỏ trốn chạy thẳng về nhà. Lúc này anh vẫn chưa kịp hưởng thụ khoảng thời gian đẹp đẽ bên cạnh Dung Sin thì lại nhận được chỉ thị của đại ca xã hội đen. Ông kêu anh dẫn theo đàn em đuổi hết các hộ dân không chịu di rời trong vùng đi. Trong lòng Do-ha không muốn làm như vậy. Đây cũng là nguyên nhân khiến anh không dám ở bên cạnh Dung Sin, bởi vì những chuyện sau này anh phải làm không giống như những gì cô nghĩ. Rất nhanh đám người liền cầm gậy làm vũ khí rồi xông lên phá hủy những ngôi nhà cổ. Trong quá trình đánh nhau với cư dân nơi đây, Do-ha không hề biết nhất cử nhất động của bọn họ đã bị người khác chụp lại rất rõ ràng. Thiên Kim tiểu thư yêu một tên côn đồ xã hội đen, như lần thứ hai gặp mặt cô lại tạt cho anh một cốc nước lạnh, không những mất hết hảo cảm, thậm chí cô còn mắng anh là một tên lưu manh. Cô lấy ra những bức ảnh mà Chun Uông đưa cho cô rồi để trước mặt anh ấy. Do-ha lau sạch nước trên mặt rồi cầm những bức ảnh lên. Do-ha dũng cảm thừa nhận mọi chuyện. Sau khi nghe được câu trả lời, Dung Sin vô cùng thất vọng. Do-ha quay ra hỏi Chun Uông những bức ảnh này từ đâu mà có. Chun Uông nói dối rằng có người chụp lại. Do-ha không để ý đến anh ấy, anh nói với Dung Sin đây là những việc mà xã hội đen phải làm. Nếu em muốn giáo huấn anh thì anh đi đây. Dung Sin rất tức giận nhưng không hề nói gì. Cô nói Chun Uông tại sao lại đưa cho em xem những bức ảnh này? Hãy dùng cái não thông minh của anh vào đúng chỗ đi. Chun Uông không thể ngờ vừa nhìn Dung Sin đã nhận ra ý đồ xấu xa của anh ấy. Sau khi Dung Sin rời đi, Do-ha liền cau mày ngồi xuống. Anh nói với Chun Uông rằng thi đỗ làm kiểm sát viên thì không thể chống đối anh như vậy được, vì để tranh giành trái tim của Dung Sin với anh mà lại giở thủ đoạn đê hèn như vậy, đó không phải là yêu mà là tham lam. Sau khi Do-ha đi, từ biểu cảm của Chun Uông không khó để nhìn ra, anh không hề nghe lọt tai những gì Do-ha vừa nói. Do-ha quay về băng đảng xã hội đen, không những mất đi sự yêu thích của Dung Sin mà còn gặp phải một vấn đề lớn hơn. Sau khi đi bắt nạt đám dân không chịu di rời kia, phía bên ông trùm thu được một khoản lợi nhuận khổng lồ như mong muốn, nhưng cho dù làm ra nhiều việc trái với lương tâm của mình như vậy, Do-ha lại chỉ nhận được có vài triệu won ít ỏi. Số tiền này đem đi chữa bệnh cho các anh em còn không đủ. Do-ha đành phải lấy ra cả phần của mình để đi chữa bệnh cho các anh em. Lúc này đại ca phái người đến tìm nhân viên giao dịch ở ngân hàng. Qua lời kể của cô biết được ông trùm của bọn họ đã gửi tổng cộng 50 triệu won vào đó, còn trong tay bọn họ chỉ nhận được không đến 1 triệu won. Trong khi bọn họ đang ăn cơm, một người trong số đó muốn Do-ha xử lý ông trùm. Mấy người bọn họ sẽ ra sức phối hợp, nhưng trong lòng Do-ha coi trọng nhất là tình nghĩa. Còn về ý kiến của bọn họ, anh đã phản đối. Đến quan hệ giữa các anh em cũng xảy ra rạn nứt. Cùng lúc đó ở bên kia, Bộ Tư lệnh của chính phủ độc tài cũng nhận được một văn kiện quan trọng. Đó chính là một bản báo cáo có liên quan đến bố Chun Uông khi còn sống. Trong báo cáo viết người đàn ông bị vô sinh suốt đời. Điều này cũng tức là Chun Uông bây giờ không phải con trai của bọn họ. Điều này khiến cấp trên thấy rất vui mừng. Ông nhớ lại cảnh tượng khi còn ở bên mẹ Chun Uông không lâu về trước. Ông ấy cho rằng Chun Uông chính là con trai mình. Ông đến tìm mẹ Chun Uông gặp được mối tình đầu của mình. Ông hẹn bà ấy đến nhà mình ăn cơm. Có lẽ ông đang suy nghĩ đến việc để bà chính miệng nói ra Chun Uông là con trai ông ấy. Ông không lập tức nói ra chuyện mình đi điều tra về Chun Uông. Sau khi ăn xong, ông lại bày tỏ tình yêu của mình với Yeo Jin. Khi nghe được những lời đó, Yeo Jin vô cùng vui mừng. Vì vậy đêm đó giữa hai người đã phát sinh những chuyện không thể diễn tả được. Hôm sau khi người đàn ông rời đi, Yeo Jin lập tức đến tìm bà đỡ đẻ năm xưa ở trong thôn. Yeo Jin cho bà ấy một số tiền lớn. Nếu như có ai hỏi bà thì cứ nói là năm xưa bà đã đích thân đỡ đẻ cho tôi nhé. Sau đó Yeo Jin lại đến tìm viện trưởng của bệnh viện. Trong bản báo cáo đó còn nhét thêm một khoản tiền. Bà quỳ xuống đất giả bộ đáng thương cầu xin viện trưởng. Nếu như có ai đến hỏi bản báo cáo đó là thật hay giả cứ nói đó là thật. Hóa ra người thật sự không thể sinh con là bà ấy. Chun Uông cũng là năm xưa bà đã nhận nuôi từ gia đình nhà nghèo kia. Cũng chỉ có 3 người họ biết được chuyện này. Không lâu sau, Yeo Jin cũng gọi 2 người kia đến và dùng cách tương tự yêu cầu bọn họ giữ kín bí mật này. Nhưng thái độ của người phụ nữ khiến bà Yeo Jin cảm thấy bị uy hiếp.
Bố Do-ha hèn nhát lập tức ngăn vợ lại, còn kêu mẹ Do-ha hãy nói rằng bọn họ nhất định sẽ giữ bí mật chuyện này đến cùng. Trước khi hai người rời đi, Yeoljin không yên tâm gọi bọn họ lại. Khi biết bây giờ họ đang thiếu tiền, Yeoljin liền kêu bà mẹ nhà nghèo kia đi học lái xe. Yeoljin sẽ cho bà ấy tiền, đến lúc đó bà ấy sẽ lái xe cho Yeoljin. Sau khi ra ngoài, người phụ nữ không kiềm chế được mà nói ra vài câu. Người đàn ông phía sau nghe thấy vậy vô cùng sợ hãi, nhìn khắp từ phía. Sau đó ông nghiêm khắc dạy dỗ vợ, lo sợ bí mật về Chun Uông sẽ bị người khác phát hiện ra. Cùng lúc đó trong băng đảng xã hội đen đã xảy ra một chuyện lớn. Khởi nguồn của chuyện này phải nói từ người phụ nữ sáng nay. Chiều hôm đó trong bang phái có hai nhân vật lớn đến, một người là ông Hwang Chung Seong, trưởng cục cảnh sát, người còn lại là đội trưởng Oman do chính phủ độc tài phái đến. Lúc này Do-ha vẫn chưa nhận ra anh ta, nhưng đội trưởng Oman nhìn ánh mắt của anh ấy rõ ràng đã trở nên khác thường. Để chiêu đãi hai nhân vật lớn này thật tốt, ông trùm đặc biệt tìm một nữ diễn viên đang hot đến để có mối quan hệ tốt với bọn họ. Đến cả đạo diễn cũng đích thân bắt nữ diễn viên Jeon Yu đến đó, dù cô không bằng lòng. Đối mặt với lời cầu xin của người đàn ông, Jeon Yu vẫn nhất quyết chống cự. Đại ca bên cạnh Do-ha không thể nhìn tiếp được nữa. Đúng lúc người đàn ông định giơ tay lên tát cô, anh liền giữ chặt lấy tay ông ta, sau đó nói với Jeon Yu kêu cô hãy rời khỏi đây. Ông trùm ở trong phòng đợi mãi mà vẫn chưa thấy đến, liền ra ngoài hỏi thử. Người đàn ông lập tức chỉ vào đại ca vội vàng tiến lên giải thích, nhưng đổi lại là một đòn đau đớn từ ông trùm. Thậm chí ông ta còn dùng chân đạp thật mạnh lên đùi anh ấy. Do-ha tiến đến cố gắng ngăn cản, nhưng lúc này ông trùm hám lợi kia từ lâu đã quên mất cái gọi là tình nghĩa anh em. Sau khi đánh anh ấy xong, ông ta vội vàng đi bắt cô gái kia lại. Khi chuẩn bị dúi anh ấy xuống, đại ca liền đứng dậy ngăn cản ông ta. Đây mới thật sự là tình nghĩa anh em. Tên đàn em phía sau nhìn thấy hai người họ bị ức hiếp cũng hận đến nỗi nghiến răng, nhưng ông trùm dường như vẫn chưa hài lòng. Ông ta kêu Do-ha tự tay đánh đại ca của mình. Do-ha đánh nhẹ vào ngực đại ca, kêu anh lần sau hãy làm cho tốt. Ông trùm thấy vậy lại nắm lấy cổ áo của đại ca rồi đấm anh thêm một cú. Lần này cuối cùng cũng triệt để khơi dậy sự phẫn nộ trong lòng Do-ha. Khi tình thế sắp không thể cứu vãn được nữa, Jeon Yu vừa chạy ra ngoài lại quay lại. Cô không nỡ thấy đại ca bị ức hiếp nên đã lựa chọn quay lại, hát vài bài mua vui cho bọn họ. Có điều sau khi hát xong một bài, Jeon Yu đã lựa chọn rút lui khỏi giới diễn xuất của mình. Ngay tại đó cô đặt chiếc micro xuống thật mạnh rồi hùng hổ rời khỏi đó. Sau khi ra ngoài, cô đi tìm người đại ca đã cứu mình. Hai người hẹn nhau đi uống rượu mạnh và ăn xiên bẩn. Jeon Yu nhìn người đàn ông trước mặt, trong lòng không ngừng nảy sinh ra một loại cảm giác đặc biệt. Bên này sau khi Jeon Yu bỏ đi, ông trùm một mình ở lại xin lỗi đội trưởng Ô. Đội trưởng Ô kêu người đàn ông hãy ngồi xuống. Mục đích hôm nay anh đến đây là muốn bang phái của bọn họ trực tiếp tham gia vào kế hoạch khai phá vùng đất mới của bọn họ. Sau khi nghe xong, ông trùm lập tức sáng mắt lên, hay nói bọn họ chỉ cần bỏ ra 20% tiền vốn là đủ rồi, còn lại phía bọn họ sẽ phụ trách, còn 63% cổ phần là số cổ phiếu phát hành thêm dùng để rửa tiền. Sau khi tạm biệt đội trưởng Ô, ông trùm quay đầu nhìn về phía mấy người Do-ha. Tâm trạng ông ta đang tốt nên lại xin lỗi anh ấy, nhưng khi Do-ha hỏi ông trùm rằng hai người vừa nãy đến đây làm gì, ông trùm lại không nói với bọn họ về chuyện hợp tác lần này. Có điều cũng may Do-ha sớm đã phái đàn em lén đặt máy ghi âm ở trong phòng từ trước. Sau khi mấy người bọn họ nghe được nội dung chuyện hợp tác của ông trùm, tên đàn em lại cổ vũ mấy người họ, kêu bọn họ hãy đi cướp lấy vị trí của ông trùm. Do-ha và đại ca rơi vào thế khó xử, bởi vì một khi ra tay, rất có khả năng sẽ gặp phải đội trưởng Ô đứng ra đại diện cho màn trả thù điên cuồng nhất của Cục Tình báo Hàn Quốc. Bên này đứng trước sự cám dỗ lớn, ông trùm tìm đến tên đàn em lúc trước bị mình đuổi đi. Sau khi biết dạo gần đây anh ta đang tham gia vào đường dây kinh doanh thuốc giả ngầm, ông ta nói mình sẽ toàn lực hỗ trợ anh. Tên đàn em không hề biết đây đều là ông trùm đang lợi dụng anh ta mà thôi. Cái gọi là 20% tiền vốn kia chỉ độc băng đảng của ông ta thì không thể gom đủ. Ông ta bắt buộc phải không ngừng kéo thêm người gia nhập. Tên đàn em đã bị thứ tình cảm giả tạo của ông trùm lừa gạt thành công. Quay lại phía bên Do-ha, cũng không biết mấy người bọn họ đang diễn kịch hay là làm thật nữa. Do-ha tàn nhẫn đánh đàn em của mình trước tất cả đám đàn em. Nguyên nhân chính là vì anh ta không biết tốt xấu muốn cướp đi vị trí của ông trùm. Sau khi bị ăn đòn, tên đàn em liền quay người tìm đến chỗ Chun Uông, người có xích mích với đám người Do-ha. Anh ta đánh cắp 30 triệu từ kho bạc của Do-ha, còn nói với Chun Uông rằng kho bạc của ông trùm còn nhiều hơn thế. Dưới xã hội đen bọn họ chẳng phải là vì cái này sao? Nghe theo lời khuyên của Sang Bi tối đó, Chun Uông liền dẫn theo tất cả anh em lén lút đột nhập vào trong. Sau khi bọn họ giải quyết xong đám, lính canh cửa Chun Uông xông thẳng vào bên trong. Rất nhanh dưới sự chỉ dẫn của các anh em trong nhà, mấy người bọn họ đã tìm thấy ông trùm đang trốn ở trong đường hầm. Bên này Sang Bi cũng đưa được Do-ha đang hôn mê đến chỗ đó. Hóa ra tối hôm đó kẻ thù dẫn theo đàn em tấn công vào bang phái. Tất cả âm mưu này đều là do Do-ha vạch ra. Người anh em Sang Bi cũng không hề phản bội anh ấy. Vốn dĩ đợi đến tận bây giờ chính là vì trận quyết đấu tối nay. Tất cả kẻ thù gây ra mối đe dọa cho anh ấy đều sẽ bị tiêu diệt. Rất nhanh phe Do-ha và phe Chun Uông đã lao vào đánh nhau quyết liệt. Người anh em vừa quay lưng với mình cách đây không lâu cũng đã quay lại bên cạnh anh ấy. Mấy người bọn họ đánh nhau từ trong nhà ra bên ngoài. Do-ha truy đuổi Chun Uông đang bỏ trốn. Đuổi đến bên ngoài, anh bắt đầu một mình đánh lại 4 người. Anh phải nghiến răng chịu đựng vô số cây gậy sắt nặng. Do-ha đối phó với anh ta rất đơn giản, không tốn nhiều sức lực. Sau khi đánh bại Chun Uông, một tiếng súng đột nhiên vang lên từ phía sau. Sau khi nghe thấy đám côn đồ đang đánh nhau ở xung quanh đều dừng hết lại,
Hóa ra Chun Uông đã dẫn theo một đội cảnh sát đến. Khi nhìn thấy anh trai Do-ha ở trong đó, anh đang định nói gì đó, nào ngờ Chun Uông ở phía sau lại rút dao ra lao đến, tàn nhẫn đâm vào bụng Do-ha một dao. Do-ha bị thương ngã ra đất, các anh em xung quanh đều bị dọa cho sợ hãi. Do-ha bị thương được các đàn em dìu đứng lên, nhìn Chun Uông nay đã trở thành kiểm sát viên ở trước mặt. Hóa ra trước khi hành động Do-ha sớm đã tìm đến em trai Chun Uông. Anh ấy muốn trở thành đại ca xã hội đen thì bắt buộc phải có sự giúp đỡ của Chun Uông. Chun Uông phụ trách đi bắt Cheon Uông và đổ hết trách nhiệm lên đầu hắn ta. Như vậy Do-ha không những được tiếp quản băng đảng xã hội đen, Chun Uông cũng vì bắt được một nhân vật lớn mà trở thành ngôi sao sáng trong viện kiểm sát. Đây vốn dĩ là một giao dịch mà không ai bị thiệt thòi, nhưng Chun Uông lại đưa ra một điều kiện, tất cả món nợ mà anh mắc nợ Do-ha sau lần hành động này sẽ được xóa bỏ. Rất nhanh cảnh sát đã bắt hết toàn bộ đám người Cheon Uông đi. Dung Sin nghe chuyện cũng chạy đến đó, nhìn những chuyện xảy ra xung quanh cô không kiềm chế được mà lo lắng cho Do-ha. Chun Uông nói với cô ấy rằng Do-ha đã phát động cuộc chiến này, bây giờ anh ấy đã trở thành ông trùm xã hội đen trên toàn quốc. Khi Dung Sin bước vào nhìn thấy Do-ha bị thương, cô liền ngồi xổm xuống cẩn thận lau sạch vết thương cho anh, máu chảy không ngừng, toàn thân lấm lem. Bây giờ Do-ha không còn là chàng trai nhà nghèo giản dị lương thiện như 5 năm trước nữa. Dung Sin nhẹ nhàng thổi vết thương cho anh ấy, cuối cùng ôm Do-ha vào lòng nói với anh lời từ biệt cuối cùng. Dung Sin nói lời chia tay. Mỗi lần cô nhìn thấy Do-ha bị thương chảy máu hay đánh nhau cô đều vô cùng sợ hãi. Cô sợ một ngày nào đó Do-ha sẽ đột ngột rời đi, có lẽ chia tay mới có thể khiến hai người dần quên nhau. Dung Sin rời khỏi khu nhà lớn chạy thẳng về nhà, trốn trong chăn khóc lóc không ngừng. Bên này trong lòng Do-ha cũng rất khó chịu, vốn dĩ anh ấy phải làm những việc này đều là vì bị người khác liên tục ép buộc mới khiến anh trở thành như hiện tại. Đến hôm sau Do-ha đi đến trước mặt ông trùm đang nằm viện, anh nói với ông ấy rằng mình mới là người chủ mưu đứng sau phát động cuộc đảo chính. Sau đó anh lại lấy ra bản ghi âm hôm đó. Hóa ra sau đó ông ta còn nói với đội trưởng Ô một câu, chính câu nói này đã khiến anh ấy có ý định mưu phản. Đội trưởng Ô muốn Do-ha trở thành thủ phạm chính trong việc dùng bạo lực để phá rỡ, muốn tống anh vào tù. Sau khi ra ngoài, ba người đã gặp đội trưởng Ô đi đến. Bây giờ Do-ha đã có quyền lực có thể khiêu chiến với anh ta, có điều anh vẫn chưa vội ra tay mà kêu anh ta quay về nói với sếp của mình, anh sẽ tiếp quản vị trí của ông trùm và trở thành con chó bên cạnh ông ta. Do-ha biết muốn sống tiếp trong xã hội này cần có sự hỗ trợ của người có danh tiếng. Tối đó anh Ô đưa Hwang Chung Seong đến gặp Do-ha để thử thách lòng trung thành của anh. Hwang Chung Seong đưa cho anh một khẩu súng. Do-ha cầm lấy khẩu súng dí vào đầu mình. Khoảnh khắc đó anh không hề do dự mà bóp cò. Cũng may tất cả chỉ là hù dọa. Do-ha thông qua thử nghiệm đã được ngồi cùng với Hwang Chung Seong. Nhưng khi dùng bữa, Hwang Chung Seong đột nhiên hỏi về mối quan hệ giữa anh với Chun Uông. Tại sao một kiểm soát viên như anh ấy lại giúp Do-ha trở thành đại ca xã hội đen? Do-ha đã để ý đến chuyện này. Anh chỉ nói khi ấy trong lúc Chun Uông gặp khó khăn anh đã giúp anh ấy nhiều lần. Sau khi Hwang Chung Seong nghe xong đã lựa chọn tin tưởng Do-ha. Cộng thêm việc bây giờ đại ca xã hội đen đã bị Do-ha giải quyết, trong thời gian ngắn bọn họ không tìm được người thích hợp, nên tạm thời kêu anh hãy tham gia vào kế hoạch trong tương lai. Khi quay về ngôi nhà nhỏ, vừa bước vào trong nhà, Do-ha liền nhìn thấy Dung Sin vẫn luôn ngồi đó đợi anh. Nhìn Do-ha trước mặt người đầy vết thương vẫn tùy tiện đi lại, Dung Sin cho rằng anh ấy lại ra ngoài đánh nhau. Cô liền đứng dậy cầm túi xách chuẩn bị rời khỏi đó. Khoảnh khắc cô đi ngang qua, Do-ha đã nắm lấy cổ tay của Dung Sin. Nếu như anh không phải xã hội đen, em có đồng ý ở bên cạnh anh không? Dung Sin có chút kinh ngạc nhìn Do-ha ở phía sau. Anh ấy từ một chàng trai nhà nghèo trên người không có đồng nào, trở thành ông trùm xã hội đen có quyền cao, chức trọng như bây giờ. Chàng trai nghèo Do-ha vì cô ấy tình nguyện từ bỏ thiên hạ mà anh đã giành được. Không có em anh không thể sống nổi. Dung Sin giận dỗi đánh nhẹ vào ngực anh ấy. Trước giờ cô chưa từng mong có vinh hoa phú quý, chỉ cần một tấm chân tình của chàng trai nghèo kia. Khi sờ vào vết thương của Do-ha, Dung Sin vô cùng đau lòng. Hai người ngước lên nhìn nhau trìu mến. Cái ôm đã lâu cuối cùng cũng xóa nhòa khoảng cách giữa hai người họ. Đến tên đàn em ở ngoài cửa cũng nhìn cảnh tượng này mà chảy nước miếng. Đến hôm sau trời đổ một trận tuyết lớn. Do-ha chê đám đàn em thích hóng chuyện liền kêu bọn họ mau rời đi. Dung Sin cúi người xuống sửa sang lại áo cho người yêu còn phủi tóc cho Do-ha. Những bông tuyết trắng tinh bay qua khóe mắt, tình yêu sâu đậm lại trỗi dậy. Một nụ hôn đã khiến mọi người xung quanh hết sức kinh ngạc. Bên này sau khi Chun Uông không biết chuyện gì nhận được tài liệu từ đội trưởng Ô, tối đó anh một mình ngồi uống rượu mạnh, nhìn bức ảnh hai người kia thân mật bên nhau. Khoảnh khắc này công tử nhà giàu kiêu ngạo cảm thấy vô cùng thất vọng. Khi về đến nhà anh ấy sớm đã mềm nhũn không ra hình người, nhưng khi mẹ Chun Uông dìu anh ấy lên ghế sofa, đã vô tình nhìn thấy những bức ảnh kia. Khi nhìn thấy người trong ảnh là Do-ha, vẻ mặt bà ấy có chút kinh ngạc. Bên này Do-ha quay về băng đảng xã hội đen tuyên bố một việc, anh ấy chuẩn bị rút khỏi bang phái, không muốn làm một tên côn đồ giang hồ nữa. Đám đàn em nghe xong lập tức cảm thán, bọn họ đều là vì anh ấy nên mới đến nơi này làm ông trùm, sao có thể nói đi là đi chứ. Do-ha cười nhẹ, hóa ra anh ấy thực sự không muốn rời đi, anh chỉ chuẩn bị chỉnh đốn lại bang phái. Lúc trước bọn họ đều làm những chuyện làm ăn phạm pháp, sau này anh ấy sẽ ký hợp đồng hợp pháp cho các dự án tiếp theo. Tất cả mọi người vẫn luôn là một gia đình, cùng lúc đó còn được chia cổ phần của các dự án. Chỉ chứ có hai anh em này sau khi nghe xong lại từ chối. Bây giờ bọn họ đều là chính đạo nhưng sau này làm việc vẫn phải dùng đến thế lực của xã hội đen. Sang Bi và anh Béo bằng lòng tiếp tục ở lại giới xã hội đen,
Như vậy sau này có thể giúp Joha giải quyết được rất nhiều rắc rối. Quay về bên phía Yeo Jin, sau khi nhìn thấy bức ảnh của Joha và Jung Sin, bà liền tìm đến thuộc hạ của ông Hwang Chung Seong. Sau khi hỏi thì được biết Chun Uông vẫn luôn thích thầm bạn gái của Joha. Hơn nữa Hwang Chung Seong đều có quan hệ với hai người họ. Chuyện này khiến Yeo Jin rất sợ hãi. Sau khi nghe được chuyện bây giờ Joha đang giúp bọn họ làm việc, Yeo Jin liền bắt đầu nói xấu Joha. Bà ta nói một tên nhà nghèo cái gì cũng không biết, sao có thể giao việc lớn cho cậu ta được. Nói xong bà ta lại tiến cử con trai mình Chun Uông. Không lâu nữa bà ấy sẽ dẫn Chun Uông đến gặp Hwang Chung Seong. Sau khi anh Ô nghe xong thì có chút hoang mang, bởi vì trước đó anh ấy đã ức hiếp Chun Uông bằng những cách vô nhân đạo rất nhiều lần. Tối đó Yeo Jin dẫn theo Chun Uông đến chỗ của Hwang Chung Seong. Nhìn gương mặt quen thuộc trước mặt, Chun Uông liền nhớ đến thân phận của Hwang Chung Seong. Anh nhớ đến anh Ô người lúc trước vẫn luôn ức hiếp mình. Anh vừa cất lời đã hỏi về mối quan hệ giữa hai người họ. Lời vừa nói xong thì anh Ô đợi ở đó đã lâu liền đi ra. Anh ta quỳ xuống trước mặt Chun Uông xin lỗi về những hành vi lúc trước của mình, còn giải thích với anh ấy rằng mọi chuyện đều không liên quan gì đến ông Hwang Chung Seong, hy vọng anh có thể tha thứ cho mình. Chun Uông căn bản không tin những lời này. Anh nhớ rất rõ những tổn thương mà bọn họ đã gây ra cho mình. Bọn họ đều là một đám quái vật ăn thịt người. Chun Uông yêu cầu mẹ lựa chọn giữa quái vật và anh ấy. Nói xong anh tức giận rời khỏi đó. Bà mẹ bật khóc nức nở. Ông Hwang Chung Seong bất lực cảm thán. Một bữa tiệc nhận nhau lại kết thúc như trò hề. Ở bên này Joha không lâu nữa sẽ kết hôn với Jung Sin. Jung Sin dẫn Joha đến bệnh viện để thăm người mẹ bị thần kinh. Bà mẹ đãng trí đã kéo tay Joha đặt lên trên tay của Jung Sin. Cả gia đình bắt đầu nấu bữa tối ngoài trời và ăn khoai lang nướng. Buổi tối thì cùng nhau tản bộ lúc tạm biệt. Joha cuối cùng cũng dám chủ động ôm lấy Jung Sin. Từ nay về sau anh sẽ không khiến em khóc nữa. Jung Sin khoác tay Joha và đi đến địa điểm họ gặp nhau 10 năm trước. Một nơi quen thuộc đã bị thay thế bằng một nhóm người lạ. Lúc đó Joha vẫn còn là một chàng trai nhà nghèo toàn thân lấm lem. Đến Jung Sin cũng không ngờ rằng mình sẽ yêu anh ấy. Ban đầu người đó trông giống như một củ khoai tây ngốc nghếch. Trông anh có giống một củ khoai tây mới đào lên không? Còn không phải sao, củ khoai tây nhà chúng ta trông thật là ngốc. Trong 10 năm qua Joha từ một chàng trai nhà nghèo trên người không có đồng nào, trở thành ông trùm xã hội đen như bây giờ. Những đau khổ mà anh phải chịu là những thứ mà người bình thường không thể ngờ tới. Jung Sin không cần phải sống những ngày tháng giàu sang phú quý, cũng không trông mong ngày tháng sau này của bọn họ sẽ có nhiều điều thú vị như giới tài phiệt. Bây giờ cô ấy chỉ hy vọng bản thân và người yêu sẽ được sống những ngày tháng yên bình. Joha quay về công ty bắt đầu thương lượng với đại ca về công việc khai phá vùng đất sau này. Nếu như muốn bắt đầu khai phá đất đai hợp pháp, bọn họ cần dùng đến tiền vốn, mà dù cộng cả bang phái xã hội đen vào vẫn chưa đủ. Đi vay nợ ngân hàng thì chỉ càng khiến bọn họ từng bước rơi vào nguy hiểm hơn. Vậy nên lúc này đại ca đã đề xuất với mấy người Joha một ý kiến, mời ông Kang, người lâu năm nhất trong giới xã hội đen đến. Ông ấy là người mà giới xã hội đen trên cả nước đều rất tôn trọng. Nếu như thuyết phục được ông ấy, đến lúc đó tất cả tổ chức xã hội đen trên cả nước lấy ông ấy làm trung tâm đều sẽ tham gia. Bọn họ sẽ thành lập một công ty cổ phần hoặc một công hội mới, sau đó chiêu mộ toàn bộ tổ chức trên cả nước tham gia và đóng góp cổ phần cho công ty. Joha đưa ra điều kiện mỗi tháng sẽ đưa 10 triệu won cho người đàn ông, để ông ấy đóng dấu vào hợp đồng. Khoảnh khắc hợp đồng được ký, bọn họ thực sự sẽ từ một con chó săn trở thành một đàn sói. Sau đó dưới sự ảnh hưởng của hội trưởng, những người đứng đầu các tổ chức trên cả nước đã tập hợp lại. Tuy đám người này đều là xã hội đen nhưng trong tương lai việc mà bọn họ làm là hợp pháp, nhận tiền một cách hợp pháp, kinh doanh thí điểm hợp pháp, hơn nữa còn thành lập một hiệp hội chân chính vì đất nước và nhân dân. Mục đích thành lập công hội trước hết phải suy nghĩ cho nhân dân. Trong kế hoạch phá rỡ vài ngày tới, có một số cư dân không chịu di rời để phá rỡ, bọn họ liền dùng thái độ vô cùng nhiệt tình, không chỉ đem tiền cho mấy người già này mà còn ca hát, nhảy múa, thậm chí còn chẻ củi và làm việc đồng áng giúp họ. Sau khi đại ca dẫn theo bạn gái mới đến mua đất, thì mẹ của Chun Uông cũng bước vào với nụ cười trên môi. Khi bà ấy đến mua một mảnh đất thì được biết tất cả các mảnh đất đã được bán hết. Bà nổi giận đùng đùng rời khỏi đó. Trước khi chuẩn bị rời đi, bà nhìn thấy đám người Joha ở phía trước, biết được tất cả mọi chuyện đều là do Joha làm. Bà ta không mua được đất nên buổi tối liền đến tìm anh Ô, muốn anh ấy đi đàm phán với ông Hwang Chung Seong. Bây giờ toàn bộ mảnh đất đẹp trong khu dân cư đều đã bị bọn họ mua hết rồi. Dựa vào cái gì mà lại để lũ côn đồ đó kiếm được nhiều tiền như vậy? Anh Ô báo cáo tình hình cho ông Hwang Chung Seong. Nào ngờ ông Hwang Chung Seong nghe xong lại không muốn quản những việc này. Ông ấy cho rằng chỉ cần giá đất tăng thì bọn họ sẽ có lợi. Hơn nữa bọn họ không cần bỏ ra một đồng nào vẫn có thể thu được món lời khổng lồ. Nếu có chuyện gì xảy ra thì cũng không liên quan đến mình. Cùng lúc đó Joha đến tìm người anh em Chun Uông, hẹn anh ấy cùng đi ăn bữa cơm. Nào ngờ lần trước Chun Uông xem được bức ảnh Joha và Jung Sin hôn nhau thì vẫn luôn đau đáu trong lòng. Anh dùng giọng điệu kiêu căng nói với Joha rằng bây giờ Joha đã trở thành ông trùm xã hội đen trên toàn quốc, hy vọng một ngày nào đó anh sẽ không phải chết nơi đầu đường xó chợ. Joha cười nhẹ một cái, nếu như anh ta đã không còn nợ mình gì nữa, vậy thân là anh trai cũng chỉ đành tặng cho anh ta một tấm thiệp mời coi như câu trả lời. Anh nhiệt tình mời Chun Uông đến tham gia hôn lễ của mình và Jung Sin. Một ngày trước ngày kết hôn của ông trùm xã hội đen và người trong lòng, họ vô tình xem được một vụ án giết người đang được chiếu trên TV. Cảm giác vô cùng bất an khiến anh ấy phớt lờ sự quan tâm của bạn gái. Anh một mình lái xe đi thẳng về phía bệnh viện. Khi đến nhà xác và nhìn thấy thi thể của bố mình, trong lòng Joha vô cùng xót xa.
Người bố khiến anh vừa hận vừa yêu đã không may qua đời. Hy vẫn chưa tìm được tung tích của người đã sát hại ông ấy, nhưng Joha không thể ngờ rằng người làm tất cả những chuyện này thực chất chính là người bên cạnh anh. Hóa ra sáng nay Joha đã đem chuyện mình sẽ kết hôn với Jung Sin nói cho người nhà biết. Sau khi nghe xong mẹ anh rất vui mừng, nhưng sau khi bố nghe được lại cảm thấy có lỗi. Ông nghẹn ngào uống một ly rượu mạnh. Trong lòng ông hiểu rõ mình từ lâu đã không có mặt mũi gì để ngồi ở đây. Sau khi nói lời chúc phúc thật lòng với con trai, khi nước mắt sắp chảy ướt đẫm má, ông đã rời khỏi đó mà không quay đầu lại. Joha không nghĩ đến việc đuổi theo ông ấy. Dù sao 10 năm qua bố chưa bao giờ coi anh như con trai của ông. Jung-oh cầm bao thuốc của bố Joha rồi đuổi theo ông ấy. Sau khi ông ấy cầm lấy bao thuốc, nhân cơ hội này Jung-oh hỏi ông ấy Chun-uông rốt cuộc là con của ai. Lời này vừa nói ra đã khiến bố Joha bị dọa cho giật mình. Ông vội vàng giải thích nói Chun-uông là người nhà họ Choi. Nói xong ông lại hỏi là ai nói với cô ấy những tin tức liên quan đến Chun-uông. Jung-oh suy nghĩ một hồi rồi nói ra một cái tên là Yeol-jin. Trong khoảng thời gian cô làm người hầu cho mẹ Chun-uông là Yeol-jin, vào một buổi tối cô vô tình nghe được chuyện Chun-uông không phải con trai nhà họ Choi, mà là con của ông Hwang Chung-seong. Sau khi nghe được những lời này, bố Joha nghiêm nghị cảnh cáo Jung-oh, chuyện này bất luận thật giả ra sao cũng không được nói cho bất cứ ai khác. Vốn dĩ là một ngày để hai bố con gặp mặt giải thích chuyện trước kia, lại bị gián đoạn bởi những chuyện đột ngột xảy ra. Cuối cùng Joha vẫn không thể để bố mình đi, nên đã bí mật đi theo ông ra ngoài. Nhưng khi nhìn thấy ông đi thẳng xuống núi mà không quay đầu lại, Joha vẫn không kìm được mà thở dài. Ngược lại, ông bố vừa xuống núi thì tối đó đã đến gặp Chun-uông. Hai người hẹn nhau ở một quán ăn nhỏ. Bố Joha bất lực liên tục nhắc lại cho Chun-uông nghe về chuyện của bố và ông nội anh ấy, và còn nghiêm nghị nhắc nhở anh rằng cho dù mẹ anh có tái giá thì anh phải luôn nhớ rằng mình là người nhà họ Choi. Từ đầu đến cuối bố Joha vẫn không nói với anh rằng ông ấy mới thật sự là bố đẻ của anh. Người đàn ông hèn nhát này thật sự là quá hèn nhát rồi. Sau khi Chun-uông nghe xong vẫn không nhận ra điều gì bất thường. Sau khi hứa với bố Joha, anh lại nhờ vả ông ấy một chuyện. Anh muốn bố Joha trì hoãn ngày kết hôn của Joha thêm vài ngày, thậm chí còn giả bộ lấy lý do rằng làm vậy là muốn tốt cho Joha. Sau khi người đàn ông nghe xong thì vô cùng kích động. Ban đầu để bảo vệ Chun-uông mà ông đã tống anh trai Joha vào tù. Ông ấy có mặt mũi gì để đi tìm Joha đây? Chun-uông nghe ra ý từ chối trong lời nói của ông ấy, anh cũng tỏ ra không vui. Khi từ biệt lần cuối cùng, người đàn ông đã ôm đứa con trai nhỏ nhất vào lòng. Sau đó ông liền gọi điện thoại cho Yeol-jin. Ông hỏi bà ấy tại sao lại nói Chun-uông là con trai của người khác. Rõ ràng bà đã hứa với bọn họ rằng sẽ giữ bí mật, nhưng bà ta giờ đây vì danh lợi nên đã yêu cầu Chun-uông nhận giặc làm cha. Sau khi nói ra những lời này, Yeol-jin liền căng thẳng đến mức che miệng lại. Bà ta không ngờ rằng bí mật của mình đã bị ông ấy phát hiện ra. Nghe thấy tâm trạng của người đàn ông đang vô cùng kích động, Yeol-jin vội vàng đổi một bộ mặt khác để trấn an ông ấy. Nhưng lúc này làm sao người đàn ông có thể nghe lời bà ấy được? Ông lớn tiếng ngăn cản hành vi điên rồ của Yeol-jin. Nếu như bà ta dám kêu Chun-uông nhận giặc làm cha, ông ấy sẽ nói bí mật này cho mọi người biết. Sau khi cúp điện thoại, ông Hwang Chung-seong cũng bước vào. Ông Hwang Chung-seong thấy bà ấy trông hốc hác quá, vừa định an ủi bà một chút, nào ngờ người phụ nữ hiểm độc nào đột nhiên nghĩ ra một cách khác. Bà ta đem những chuyện bi thảm mà mình và Chun-uông phải chịu đựng lúc trước toàn bộ đổ hết lên người bố Joha. Chính là bởi vì năm xưa con trai của tên người làm kia thay Chun-uông vào tù, vậy nên cả nhà bọn họ cứ luôn uy hiếp bà ấy, bắt giao ra một nửa tài sản. Người đàn ông đã bị những lời này của bà ta lừa gạt. Đến hôm sau, ông ta đã trực tiếp phái đội trưởng Ô chuẩn bị trừ khử bố Joha. Anh Ô lấy lý do Chun-uông muốn gặp ông ấy rồi kêu ông đi cùng anh đến một nơi. Trước khi xuất phát, anh ta có lòng tốt rót rượu gạo ra 10 người đàn ông. Lúc này Joha ở Seoul xa xôi vẫn không biết bố mình đã xảy ra chuyện. Hôm nay tình cờ là ngày khánh thành bất động sản. Đám xã hội đen bọn họ cuối cùng cũng có được thành quả sau bao khổ cực, có được một thành tựu lớn mang tên mình. Có điều những việc này trong mắt Chun-uông lại chỉ toàn là ghê tởm. Mặc kệ việc bây giờ đám người Joha đang điều hành một công ty hợp pháp, nhưng trong mắt anh ta chỉ cần nắm được một chút sơ hở của Joha là có thể đẩy anh ấy xuống vực thẳm thêm một lần nữa. Để có được Jung Sin, anh ta bắt đầu không từ thủ đoạn. Vào ngay tối hôm đó, sau khi Yeol-jin nói với Chun-uông rằng bố đẻ anh là ông Hwang Chung-seong, trong lòng Chun-uông không hề bài xích, mà ngược lại nổi lòng tham đối với quyền lực. Thậm chí hôm sau, ông Hwang Chung-seong vốn tưởng anh ta sẽ tức giận rời đi giống như lần trước, nhưng lần này biểu hiện kiên định của Chun-uông cũng khiến ông cảm thấy bất ngờ. Đến tối, Joha vô tình biết được tin bố anh không may qua đời. Sau khi Jung Sin biết được chuyện này, cô không thể tin nổi Joha đóng góp nhiều cho xã hội đen, lại bị tổ chức vô tình phản bội. Bố đẻ không những trở thành con tốt hiến thế, mà bản thân anh là thủ lĩnh của tổ chức cũng phải đối diện với án tù 10 năm. Và người đứng sau tất cả mọi chuyện này chính là em trai ruột của anh ấy. Hai anh em không biết bọn họ thực ra là anh em ruột. Em trai Chun-uông vì để có được Jung Sin đã viết ra tất cả những việc làm xấu xa mà bang phái do Joha thành lập đã làm. Sau đó giao vụ án này cho đồng nghiệp của mình, kêu bọn họ lập tức đi bắt Joha. Lúc này Joha vẫn đang chìm trong nỗi đau mất bố. Khoảnh khắc anh bị còng tay đến một chút sức lực để phản kháng cũng không có. Sau khi Jung Sin và đàn em đến đó rồi nhìn thấy, nhưng vẫn không ngăn cản được bọn họ đưa Joha đi. Và đó vẫn chưa phải là điều thảm hại nhất. Sếp của Joha hiện tại là ông Hwang Chung-seong. Sau khi biết anh bị kiểm soát viên bắt đi, không hề có ý định đi cứu anh ấy. Lý do bắt anh ấy cũng rất quá đáng.
Các thành viên trong công hội mà bọn họ thành lập đều là xã hội đen, trước đây từng có không ít tiền án tiền sự, và anh ấy thân là người cầm đầu đương nhiên phải tiếp nhận điều tra, nhưng đây đều là chuyện của mấy năm trước rồi. Bây giờ bọn họ sớm đã rửa tay gác kiếm làm ăn hợp pháp, không cần đoán cũng biết tất cả những chuyện này đều là do Chun Uông làm ra. Rất nhanh Chun Uông đã cầm theo một tách trà đi vào trong. Anh ta không thể hiện ra dáng vẻ quá vui mừng, bởi vì anh ấy cũng vừa nhận được tin bố Do-ha qua đời. Trừ gia đình, hiện tại bố Do-ha đã cho anh ta rất nhiều sự ấm áp. Anh ta đã trì hoãn cuộc thẩm vấn Do-ha thêm một thời gian nữa. Anh muốn Do-ha dẫn theo đứa em gái vừa mới được tìm về cùng nhau về nhà bái tế người thân. Đây cũng coi như là việc duy nhất mà Chun Uông có thể làm trước mắt. Bên này, trong một thôn ở cách xa Seoul, mẹ của Do-ha đang sắp xếp lại di vật của chồng mình. Khi mở chiếc ví rách của người đàn ông ra, bên trong không có một đồng nào. Bà vợ liền nhét vài nghìn won vừa kiếm được vào trong ví. Bà không muốn sau khi chồng chết mà không có chút thể diện nào. Sau khi sắp xếp lại, bà liền đi đến nhà xác, nhìn thi thể lạnh lẽo của người chồng, bà vợ cẩn thận xoa nhẹ gương mặt của người chồng, rồi ôm ông ấy một lần cuối cùng. Tối hôm đó cả nhà tổ chức tang lễ cho người đàn ông, người phụ nữ hại chết ông ấy cũng đến đó. Bà ta lãnh đạm vô tình đi vào trong, khi nhìn thấy di ảnh của người đàn ông, bà ta liền mở miệng ra khóc lóc ầm ĩ. Bà ta không thi vào trường diễn xuất thì thật là đáng tiếc. Mẹ Do-ha cũng bị diễn xuất của bà ta lừa gạt. Rất nhanh nam chính đã đến, chỉ đáng tiếc lần này anh ấy không còn uy phong khí thế nữa, trông anh xanh xao và ốm yếu, dường như anh đang rất mệt mỏi với cuộc sống này. Kiểm sát viên mở còng tay cho Do-ha, kêu anh hãy dành một chút thời gian để gặp mặt gia đình. Lúc này em gái mất tích đã lâu cũng được Chun Uông tìm về rồi đưa đến đó. Người mẹ không còn sức lực để dạy dỗ cô ấy nữa. Ba người mỗi người thắp một nén hương. Chun Uông tự giác đứng ở phía sau. Mẹ Do-ha gọi anh cũng qua đây quỳ lạy hành lễ đi. Biểu cảm của Yeo Jin đứng ở một bên đột nhiên trở nên lạnh lùng. Ba anh em bắt đầu quỳ lạy hành lễ trước di ảnh của bố. Lúc này mẹ Do-ha là cũng không kiềm chế được nữa. Ba bước lên lần lượt nắm lấy tay của Chun Uông và Do-ha, muốn nói rằng bọn họ thực ra là anh em ruột. Khi định cất lời thì Yeo Jin sợ hãi mọi chuyện bị bại lộ, liền vội vàng qua đó cắt ngang lời bà. Bà ta lợi dụng chuyện người đàn ông sẽ được an táng ở khu mộ của nhà họ Choi làm lý do để chuyển sự chú ý. Lời còn chưa nói xong đã bị Do-ha cắt ngang. Dựa vào cái gì mà bố anh lại phải an táng ở khu mộ của nhà người khác? Lẽ nào sau khi chết bố anh vẫn phải hầu hạ nhà họ Choi sao? Đây là một yêu cầu rất vô lý. Do-ha kiên quyết phản đối. Không lâu sau đội trưởng Ô cũng đến đó. Sau khi bái tế xong, Do-ha nói cho anh ta biết tình hình lúc mình bị bắt. Anh muốn bọn họ nghĩ cách cứu mình ra ngoài. Tuy nhiên thứ trưởng bộ an ninh của bọn họ lại trả lời rằng để anh ấy tự sinh tự diệt. Sau khi nghe xong, Do-ha rất ngạc nhiên, và anh càng không thể ngờ tới là nguyên nhân gây ra tất cả chuyện này đều là từ Chun Uông mà ra. Ngày mà ông trùm xã hội đen bị bắt, toàn bộ đàn em trong bang phái đều bỏ hết công việc trong tay. Bọn họ bắt đầu lên kế hoạch vào ngày mà Do-ha đến tiễn biệt người nhà, sẽ bắt đầu kế hoạch ve sầu thoát xác. Bạn gái của ông trùm cũng tranh thủ cơ hội này. Đầu tiên cô đi tìm Chun Uông, nếu như lần này anh không cứu Do-ha, cô xin thề cả đời này cô sẽ không bao giờ gặp lại anh ta nữa. Hơn nữa còn hứa với anh ta khi anh ấy gặp nguy hiểm lớn trong tương lai, cô sẽ liều cả tính mạng để cứu anh ấy. Đối diện với cô gái mình thích, tuy Chun Uông rất muốn bắt anh trai Do-ha lại ngay lập tức, nhưng để có được sự tín nhiệm của cô gái mình yêu, anh ta đã quyết định giúp Do-ha. Sau khi giải quyết bên phía Chun Uông xong, Dung Sin lại bỏ ra một khoản tiền lớn mua chuộc ngư dân đánh cá. Bọn họ chuẩn bị đưa Do-ha ra nước ngoài, vì vậy kế hoạch giúp Do-ha bỏ trốn đã tiến triển. Đến ngày thứ hai khi anh giải cho cốt của bố mình xuống biển, Chun Uông sẽ nhân lúc các kiểm soát viên khác không chú ý, đưa chìa khóa còng tay cho anh trai Do-ha. Sau đó các anh em của Do-ha sẽ đến đây gây náo loạn một phen để thu hút sự chú ý của bọn họ. Do-ha tận dụng khoảng trống này vội vàng mở còng tay ra, dùng hết sức chạy lên đỉnh núi. Khoảnh khắc anh bỏ trốn, anh đã quay đầu lại nhìn người yêu một cái. Mấy kiểm soát viên phía sau thấy không thể đuổi kịp, vội vàng nổ một phát súng. Cũng may đạn bắn trượt nên đã cho Do-ha thêm thời gian để chạy trốn. Nhưng sau khi anh băng qua núi đến được chân núi, đám đàn em đến tiếp ứng đã đợi sẵn ở đó từ lâu. Một kế hoạch trốn thoát hoàn hảo đã hoàn thành. Các anh em gặp được nhau liền vội vàng ôm chầm lấy nhau. Lần từ biệt này có thể là lần cuối cùng bọn họ gặp mặt. Nhưng khi thuyền chuẩn bị khởi hành, Do-ha đã từ chối. Anh không muốn làm một con rùa rụt cổ. Nếu như bây giờ rời đi, anh ấy sẽ mất hết tất cả. Anh bắt buộc phải khiến mọi thứ quay về như ban đầu. Nói xong những lời đó, Do-ha mặc kệ sự ngăn cản của đại ca mà bước xuống thuyền. Bây giờ trong tay bọn họ vẫn còn một con át. Chủ bài là cuốn sổ ghi chép tiền bí mật. Có món đồ này anh ấy có thể uy hiếp được thứ trưởng. Sau nửa tiếng đám đàn em nhận được tin báo quan trọng nên vội vàng đến đó. Tài xế lái xe đâm trúng bố Do-ha đã chủ động tự thú. Đây không phải chuyện quan trọng nhất, chuyện quan trọng nhất là mẹ Chun Uông sắp tái hôn. Đối tượng tái hôn chính là thứ trưởng. Sau khi Do-ha nghe xong đã hiểu ra mọi chuyện, tất cả chuyện này đều do em trai Chun Uông làm ra. Hôm sau anh gửi truyền phát nhanh cho thứ trưởng bộ an ninh một bản giao lưu. Sau khi nhìn thấy vô số những giao dịch phạm phá giữa bọn họ trong đó, ông ta tức đến nỗi ném nó xuống mặt bàn. Tuần này ông ta sẽ kết hôn với người phụ nữ kia. Ông yêu cầu anh Ô phải tìm được Do-ha trong thời gian ngắn nhất. Cùng lúc đó bên phía Yeo Jin, mẹ Do-ha, sau khi biết chuyện hung thủ hại chết chồng mình đã tự thú, liền đến trước mặt Yeo Jin cầu xin bà ta hãy nhờ vả thứ trưởng trừng phạt người đàn ông kia thật nặng. Sau khi Yeo Jin nghe xong không định giúp bà ấy chuyện này, khi chuẩn bị đuổi bà ta đi,
Mẹ Do Ha chỉ đành dùng thân thế của Chun Uông để uy hiếp bà ta. Sau khi nghe xong biểu cảm của Yeo Jin lại trở nên lạnh nhạt, nhưng thấy người phụ nữ trước mặt chuyện gì cũng có thể làm ra được, bà ta vẫn giả vờ tốt bụng mà hứa với mẹ Do Ha. Chỉ có điều mẹ Do Ha không biết rằng Yeo Jin vừa quay đầu liền nói với thứ trưởng một câu, nói gì thì không rõ nhưng đại khái là kêu thứ trưởng trừ khử bà ta. Rất nhanh bên này Chun Uông qua anh ô, biết được Do Ha vẫn chưa trốn ra nước ngoài mà ngược lại còn uy hiếp thứ trưởng. Anh ta rất tức giận, lần này anh ta sẽ không nể tình nghĩa anh em nữa. Bọn chúng bắt đầu mai phục bên cạnh Dung Sin, đợi đến khi Do Ha đến gặp mặt cô ấy sẽ tiến hành bắt giữ anh. Bên này hai người vẫn chưa biết mối nguy lớn đang đến gần. Sau khi hôn nhau sâu đắm, Do Ha nói rằng trong tay anh có một cuốn sổ giao dịch, nhưng khi định nói thêm một câu nữa thì đèn đột nhiên phát sáng. Cảnh sát mai phục ở 4 phương 8 hướng đang tập trung lại, bọn họ đã bao vây toàn bộ nơi này. Đàn em muốn tạo cơ hội cho hai người bỏ trốn. Do Ha đẩy Dung Sin ra bên ngoài. Anh biết lần này bản thân không còn đường lui nào nữa. Anh bắt cóc một cảnh sát để uy hiếp mọi người. Anh ấy đang đợi một người, chính là người đứng sau chuyện này. Lúc này Chun Uông vẫn đang giả bộ là một người chân chính, ngay thẳng ép Do Ha đầu hàng. Do Ha tức giận nói ra chuyện năm xưa mình đã thay anh ta đi tù 5 năm. Khi anh ấy nói được một nửa, Chun Uông vội vàng nổ súng cắt ngang lời anh ấy. Anh ta không muốn Dung Sin biết được chuyện này. Lúc này Do Ha cũng bị ép đến đường cùng, rồi anh nổ súng bắn lên trời rồi tận dụng cơ hội chạy đến bên bờ sông. Có điều khi sắp nhảy xuống dưới, anh lại bị đội trưởng Ô bắn trúng người rồi rơi xuống nước. Sau tai nạn của Do Ha, mọi người đều nghĩ anh đã chết do không tìm thấy xác, lại còn bị trúng đạn. Mấy người anh em kề vai sát cánh với nam chính bị bắt vào tù với tội đồng lõa. Chỉ duy nhất có Dung Sin là bình an vô sự, dù cô là người đứng đằng sau việc thả Do Ha. Thời gian thấm thoát trôi qua, 3 năm sau Chun Uông ngày càng thành đạt nhờ sự ủng hộ của ông bố dượng quyền lực. Việc Do Ha mất tích vô tình kéo gần khoảng cách giữa Chun Uông và Dung Sin hơn. Tuy nhiên dù anh có làm thế nào thì trái tim cô chỉ hướng về Do Ha mà thôi. Dung Sin mất người yêu đã khổ, giờ đây còn mất cổ phần trong công ty. Bà mẹ nuôi của cô giở giọng cấp trên nói rằng Dung Sin đã vô ơn với bà ta như thế nào trong suốt thời gian qua. Dung Sin dù vô cùng phẫn nộ nhưng vẫn cố gắng nhã nhặn nói lời tạm biệt với bà chủ. Từ giờ trở đi bọn họ không ai nợ ai nữa. Không phải ngẫu nhiên Dung Sin mất hết cổ phần, là do mẹ của Chun Uông tới tìm bà chủ, ép buộc bà phải khiến Dung Sin rời khỏi công ty. Mẹ Chun Uông muốn phá hủy hình ảnh của Dung Sin để khiến con trai mình thất vọng. Đáng tiếc việc người thương gặp khó khăn chỉ càng khiến Chun Uông quan tâm tới Dung Sin nhiều hơn. Anh không ngừng bày tỏ tình cảm, thậm chí tuyên bố vì em anh có thể làm tất cả. Mẹ Chun Uông thậm chí còn gặp mẹ Do Ha. Bà ta bắt bà mẹ đáng thương không được tới tìm con trai mình nữa. Từ ngày con trai mất tích, chồng thì qua đời, bà lúc nào cũng nhớ tới Chun Uông và mong được gặp anh để nguôi ngoai đi nỗi nhớ chồng con. Thậm chí trong một lần uống say tâm sự với Dung Sin, bà mẹ đáng thương đã lỡ nói ra việc Chun Uông và Do Ha là anh em ruột, nhưng Chun Uông được gửi đi làm con nuôi cho gia đình giàu có kia. Dung Sin hốt hoảng vội nói có phải bà đang say rồi không? Thực ra đã có vài lần mẹ Do Ha nói với Dung Sin, bà ước cô với Chun Uông là một cặp, nhưng dù ai có nói gì đi chăng nữa, trái tim của Dung Sin chỉ hướng về Do Ha mà thôi. Sự chờ đợi của cô không hề vô ích khi Do Ha hóa ra vẫn còn sống. Anh được một số cư dân Hàn ở Nhật cứu về, những người đó cũng là dân gangster có máu mặt. Do Ha còn tham gia đánh bạc giúp phe của mình thắng đậm. Gã tóc dài người Nhật bị thua bạc, hắn tức tối cùng đàn em chặn đường Do Ha để tính sổ. Do Ha vốn không sợ trời không sợ đất ở Hàn, anh còn chả sợ gì nữa là ở Nhật. Cứ thế anh một mình cân hết đám côn đồ người Nhật. Ông chủ mới thấy Do Ha là người có tài, chính vì vậy ông ta đã cấp cho anh một hộ chiếu có tên giả để anh có thể về nước, giúp ông quản lý cơ sở kinh doanh bên Hàn. Ngày Do Ha trở lại đất nước của mình, anh tới buổi gặp mặt và sững sờ khi nhìn thấy Chun Uông. Nhìn người anh em chí cốt năm nào, lẽ ra Do Ha phải vui sướng, nhưng anh không thể chỉ biết lặng lẽ tránh mặt đi. Chun Uông vui vẻ tháp tùng cha dượng làm ăn với đối tác mà không hề biết Do Ha còn sống. Sắp xếp công việc cho ông chủ xong xuôi, Do Ha tới tìm những người anh em trong băng nhóm khi xưa. Bọn họ đã được ra tù và đang kinh doanh một quán ăn nhỏ. Do Ha bước vào quán giả làm dân bảo kê. Giây phút nhìn thấy anh, ba người đàn ông như vỡ òa. Họ hạnh phúc thầm cảm ơn ông trời đã cho Do Ha vẫn còn sống khỏe mạnh. Nam chính nói với họ anh sẽ đòi lại những gì đã mất, nhất là phải làm rõ ai là kẻ đứng đằng sau cái chết của cha anh. Do Ha không chỉ tập hợp băng đảng cũ, anh còn liên minh với hai kẻ thù trước kia của mình. Hai gã đàn ông hồi đầu không tin tưởng Do Ha, chúng còn đánh nhau tơi tả trước khi ngồi xuống nói chuyện đàng hoàng. Do Ha đặt mạnh hai vali tiền trước mặt hai gã côn đồ. Trong vali là 500 triệu để mở sòng bạc, một phi vụ làm ăn vô cùng hấp dẫn khiến hai người họ không thể chối từ. Dưới sức mạnh của đồng tiền và sự chân thành của Do Ha, anh em giang hồ nhanh chóng làm hòa với nhau. Còn hội nghị bàn tròn phân công công việc cụ thể, đại ca hỏi Do Ha đã gặp Dung Sin chưa. Nhắc tới bạn gái, mặt của Do Ha thoáng lên nét buồn. Anh nhớ Dung Sin lắm nhưng chưa dám tới gặp cô. Dung Sin sau khi rời công ty của bà chủ, cô tự lập công ty sản xuất phim riêng được bạn bè chúc mừng. Chun Uông luôn ủng hộ mọi việc người thương làm. Anh còn đưa danh sách phim mới để cô nghiên cứu trong tương lai, dẫn cô đi gặp nhà đầu tư. Dù làm nhiều điều lớn lao cho Dung Sin là thế, nhưng đổi lại anh vẫn chỉ nhận được câu tôi chỉ coi cậu là một người bạn. Chỉ vì muốn được bên người thương, Chun Uông đã cãi nhau với mẹ khiến bà cực kỳ tức giận. Bà mẹ giàu có muốn con trai cưới con gái nhà tài phiệt, nhưng Chun Uông từ chối. Rất may ông chủ tịch bên đàng gái vẫn muốn làm ăn kinh doanh với bà ta. Có được mối ngon, mẹ Chun Uông lập tức lên kế hoạch bỏ rơi đội trưởng Ô.
Lúc trước anh ta còn chạy đi làm các giao dịch bất động sản cho Yeojin, giờ đây bà ta lại không cần anh nữa. Điều này ảnh hưởng tới việc làm ăn của đội trưởng Ô rất nhiều. Tất nhiên anh ta không để mình rơi vào thế bị động. Đội trưởng Ô vẫn đi đêm lén lút làm việc với những đối tác khác. Chun Uông vốn không ưa anh ta nên đã thuê thám tử theo dõi chụp ảnh lại. Sau đó mang đống ảnh tới gặp bố Dượng tố cáo đội trưởng Ô đã nhận hối lộ của nhiều bên. Dựa vào chức vụ trợ lý của anh ta, ông bố Dượng thất vọng khi thấy thuộc hạ bị Chun Uông bóc phốt. Tuy nhiên đội trưởng Ô đã đi theo ông nhiều năm, nên sau cùng ông bố Dượng cũng chỉ chuyển anh ta sang chi nhánh khác chứ không sa thải. Do cùng nhóm anh em đã tra ra được tên nghiện đã từng đâm xe hại chết bố anh. Do dùng tiền mua chuộc và đe dọa ép hắn nói ra sự thật ai là kẻ chủ mưu. Không biết hắn đã nói gì mà sau khi rời đi Do uống rượu liên tục lòng đầy đau đớn. Trong lúc cảm xúc chạm đáy tồi tệ anh quyết định đi tìm Dung Sin để cô biết được anh đã quay trở lại. Giây phút Dung Sin gặp lại Do cô tưởng như cả thế giới đóng băng. Cô không thể tin được anh vẫn còn sống. Cặp đôi ôm chầm lấy nhau hạnh phúc. Sau màn đoàn tụ đẫm nước mắt Do kể cho Dung Sin nghe sự thật về cái chết của bố anh. Hóa ra người sai gã nghiện đâm xe đó là đội trưởng Ô, mà hắn ta lại làm việc cho bố Dượng của Chun Uông. Điều này khiến Do không thể không nghĩ tới giả thuyết cả nhà họ liên minh làm hại gia đình anh. Dung Sin vốn tin tưởng Chun Uông hết lòng nói đỡ cho anh ta. Điều này khiến Do cam vẫn đập tay xuống bàn. Anh nói với bạn gái em không hiểu hết về Chun Uông đâu. Anh kể lại cậu ta và cả gia đình đã cầu xin anh nhận tội giết người thay như thế nào. Người biết được sự thật chỉ có Do với bố, tiếp đó là Chun Uông và mẹ cậu ta. Dung Sin nghe xong mà sững người. Cô biết bạn trai không phải là kẻ đổ tội oan cho người khác. Dung Sin biết Do bị tổn thương và muốn trả thù nhưng cô không thể để anh làm vậy. Dung Sin đã gặp các chiến hữu của Do để nhờ họ khuyên nhủ bạn trai. Đáng tiếc bọn họ về phe Do nên dù Dung Sin có cố cũng không được gì. Do không hề có ý định dừng lại, anh còn gặp ông già Bung Hô, người chuyên gia làm cỏ đất và thu mua bất động sản, để ông ta đi lan truyền khắp nơi về những lô đất hấp dẫn. Mục đích là khiến mẹ của Chun Uông nhảy vào thu mua. Yeojin tưởng vớ bở nên giới thiệu cho các phu nhân khác. Đội trưởng Ô vẫn là đối tượng Do để tâm nhất. Anh đã nhờ một đồng đội theo dõi hắn và biết được hiện tại hắn đang làm ăn ngon nghẻ ở Busan. Chun Uông sớm đã muốn loại bỏ cái gai trong mắt là đội trưởng Ô. Anh hẹn gặp đội trưởng Ô và khuyên hắn nên nghỉ việc. Chun Uông còn hứa sẽ cho hắn một khoản hậu hĩnh, nhưng đội trưởng Ô nào phải dạng dễ bị loại bỏ. Trong tay hắn đang nắm giữ rất nhiều bí mật đen tối của mẹ con Chun Uông. Đội trưởng Ô chỉ cần vu vơ nhắc tới vụ đi tù năm xưa, mặt Chun Uông lập tức biến sắc. Không chỉ khiến Chun Uông phải lo lắng, đội trưởng Ô còn khiến bà phu nhân quyền quý được một phen thất kinh. Hắn có trong tay lá thư của bố Do. Ông ấy đã ghi rõ Chun Uông là con trai của vợ chồng ông, là em ruột của Do. Bà ta liên tục phủ nhận nhưng đội trưởng Ô nói, dù bà có cố thế nào cũng không thay đổi được sự thật. Đội trưởng Ô tranh thủ làm một cuộc giao dịch với Yeojin, yêu cầu bà ta phải chuyển nhượng cho hắn 30% cổ phần. Ngoài ra không được đuổi hắn đi nữa, bằng không đội trưởng Ô sẽ tung hô mọi bí mật bẩn thỉu mà bà ta che giấu. Không còn cách nào khác, bà phu nhân phải đồng ý. Vì chuyện này mà trong bữa ăn tối gia đình, mẹ con Chun Uông thay đổi thái độ, họ nói với ông thiếu tướng đừng sa thải đội trưởng Ô. Bản thân ông ta dường như đã đợi câu nói này của họ từ lâu. Ông thiếu tướng đã dùng một số tiền lớn đưa cho đội trưởng Ô, như để lấy lại lòng trung thành của hắn. Do lên kế hoạch bắt cóc đội trưởng Ô, anh không muốn kiên nhẫn chờ đợi thêm nữa. Nhờ những người đồng đội mà anh đã thành công tóm được hắn. Đội trưởng Ô hồi đầu còn không nhận ra nam chính vì anh đeo mặt nạ, nhưng rồi từ giọng nói hắn đã nhận ra anh. Do biết hắn ta sẽ chối nên mang tên nghiện theo để làm chứng. Do cuối cùng cởi mặt nạ và lấy khẩu súng của chính đội trưởng Ô chĩa vào đầu hắn. Bằng chất giọng khiêu khích anh nói với đội trưởng Ô, sẽ thế nào nếu chết ngay dưới súng của mình. Trong khi đó Dung Sin hẹn Chun Uông đi uống rượu. Cô buồn bã hỏi thẳng Chun Uông về việc đi tù hộ năm xưa, hay anh có liên quan gì tới cái chết của bố Do. Một loạt những câu hỏi đặt ra khiến Chun Uông cáu kỉnh. Anh ta liên tục phủ nhận. Chun Uông bị người thương dí tới bến về vụ đi tù năm xưa, nhưng dù anh ta có kịch liệt phủ nhận tới cỡ nào, Dung Sin cũng không tin lời anh nói nữa. Cô đặt quyển nhật ký của Do lên bàn, bảo Chun Uông hãy xem lại bản thân, rồi bỏ đi trong thất vọng. Quyển sổ đó có ghi lại việc nhận tội hộ của Do. Anh đã đau đớn tuyệt vọng thế nào khi phải mang danh tội giết người. Chun Uông đọc xong mà thấy hổ thẹn, vì mình mà Do đã phải sống như một tù nhân bị chịu bao ánh mắt gièm pha, trong khi anh ấy hoàn toàn có thể sống một cuộc đời trong sạch hạnh phúc với Dung Sin. Chun Uông biết mình không che giấu được quá khứ xấu xa của mình nữa. Anh ta chạy tới nhà Dung Sin quỳ xuống cầu xin cô tha thứ. Chun Uông nói việc giết người năm xưa một phần là vì anh quá tức giận khi gã đàn ông kia dám đánh Dung Sin. Ngoài ra Chun Uông nhấn mạnh mình không giết bố của Do. Chun Uông nài nỉ Dung Sin hãy tha thứ cho mình. Anh ta hứa sẽ bù đắp cho cô lẫn bố mẹ của Do. Nhưng Dung Sin không mềm lòng và nói từ giờ trở đi cô sẽ không gặp anh ta nữa. Chun Uông buồn bã trở về nhà uống rượu giải sầu. Bà phu nhân hỏi vì sao con buồn. Chun Uông căm hờn nói hỏi vì sao mẹ không bao giờ nuôi dạy con sống như một người tử tế, làm sai thì không chịu hậu quả lại còn dùng lời nói dối che đậy. Bà phu nhân cố gắng an ủi anh bằng cách nói rằng bà làm mọi thứ là vì anh, nhưng Chun Uông hét lên nói Dung Sin đã biết sự thật anh là kẻ giết người năm xưa, giờ đây anh phải sống trong cảnh bị người mình yêu ghẻ lạnh mãi mãi. Bà phu nhân lo lắng tột độ, chỉ biết vớt vát rằng sẽ tìm Dung Sin để ép cô không được nói ra sự thật. Trong khi đó Dung Sin đi tìm bạn trai để nói về Chun Uông. Cô từ giờ sẽ không coi anh ta là bạn nữa.
nhưng cô vẫn có lòng tin Chun Uông không phải là người giết bố Do-ha. Dung Sin cố gắng khuyên người yêu từ bỏ việc báo thù nhưng anh vẫn nhất quyết làm. Cô chỉ còn cách đồng ý giúp, đổi lại Do-ha phải hứa với cô nhất định bảo vệ tốt cho bản thân. Ngày hôm sau Dung Sin mời mẹ bạn trai về nhà, cô còn mang tới một chiếc bánh bảo bà hãy ước. Sau khi bà mẹ đáng thương ước nguyện xong, lúc này đây Do-ha bước vào khiến mẹ anh sửng sốt. Cách biệt 3 năm thậm chí bà còn tưởng con trai đã chết. Chỉ khi ôm con vào lòng bà mới nhận ra con mình còn sống và đã quay trở về. Hai mẹ con trùng phùng mừng rỡ ôm nhau. Do-ha hỏi mẹ có muốn sống ở nước ngoài không. Sau khi kết thúc mọi chuyện, nếu bà thích anh sẽ đưa bà sang một đất nước khác, rời mảnh đất đau khổ này. Về phần đội trưởng Ô, sau màn đe dọa nhẹ nhàng, Do-ha dùng chiêu ly gián khiến gã trợ lý nghi ngờ rằng mình đang bị phản bội. Do-ha bật đoạn băng cassette lên cho đội trưởng Ô nghe đoạn ghi âm. Thực chất gã sát thủ là nhóm anh em chiến hữu của Do-ha giả giọng. Hồi đầu đội trưởng Ô không tin những lời Do-ha nói, nhưng rồi cơn nghi ngờ nổi lên. Hắn đồng ý bắt tay với Do-ha để hạ bệ bà, phu nhân và Chun Uông, đổi lại hắn sẽ có được phần tài sản của hai người họ. Hội anh em của Do-ha vô cùng năng suất trong việc lật đổ phe thiếu tướng. Ông anh đại ca đóng giả làm một doanh nhân tham nhũng, sau đó anh đi tìm gặp công tố viên Kim, một người chính trực và ghét hối lộ. Anh ấy giả vờ mình là một doanh nhân không ra gì để công tố viên Kim tức giận đánh anh ta. Tiếp đó Do-ha gửi sổ quỹ đen tới văn phòng anh công tố viên, nói rằng sau này bọn họ sẽ có dịp gặp nhau. Còn giờ công tố viên Kim hãy cất giữ bằng chứng cẩn thận. Điều tiếp theo họ cần là một nhà báo đáng tin cậy. Bà chủ cũ của Dung Sin đồng ý giúp. Bà mang tới một phóng viên có tiếng cho Dung Sin. Chun Uông tiếp tục được bố mẹ đưa đi gặp gỡ cô tiểu thư nhà giàu. Dù được tích cực gán ghép nhưng Chun Uông vẫn quyết tâm từ chối cô tiểu thư. Sau bữa trưa Chun Uông uống rượu với cô ấy. Cô tiểu thư thừa nhận bản thân tuy có tình cảm với anh, nhưng không muốn ép anh phải ở bên mình. Nhất là khi cô tiểu thư biết Chun Uông đang yêu Dung Sin. Cô thật thà nói cho Chun Uông biết hiện nay Dung Sin đang gặp gỡ một người đàn ông. Nghe tới đây Chun Uông bỗng giật mình thon thót. Tối hôm đó ngay lập tức Chun Uông tới nhà Dung Sin. Quan sát từ xa anh ta nhận ra người đàn ông mà cô tiểu thư nói đến chính là Do-ha. Nhìn đôi tình nhân ôm nhau hạnh phúc, Chun Uông chợt nhận ra một sự thật phũ phàng. Anh mãi là kẻ thứ ba giữa cuộc tình của Do-ha và Dung Sin. Do-ha hạnh phúc đưa bạn gái tới một nhà hàng sang trọng và cầu hôn cô. Dung Sin không chút do dự đưa tay ra cho anh. Ở bên ngoài Chun Uông biết chắc lần này anh đã mất hết mọi cơ hội. Thành công cầu hôn, Do-ha đưa Dung Sin tới gặp anh em. Mọi người hớn hở hát chúc mừng cho đôi trẻ. Đúng lúc này họ nhận được điện thoại của đội trưởng Ô. Hắn muốn biết ai là người muốn thủ tiêu mình. Do-ha làm đúng kế hoạch như đã bàn, đưa đội trưởng Ô ra bờ sông, sau đó hẹn gặp Chun Uông ra. Đội trưởng Ô nhìn thấy Chun Uông thì lòng càng thêm chán ghét. Hắn nghĩ gia đình của Chun Uông muốn loại bỏ mình sớm. Do-ha sau khi được bạn gái khuyên hãy đối mặt với Chun Uông, anh không nhất thiết phải chạy trốn nữa, vì bản thân không làm gì sai trái hết. Nghĩ tới tương lai của gia đình và Dung Sin, Do-ha đã đến gặp Chun Uông. Hai người đàn ông vốn là anh em tốt vậy mà giờ đây nhìn nhau như kẻ thù. Do-ha yêu cầu Chun Uông hủy bỏ mọi cáo buộc năm xưa, để anh không phải sống như một kẻ chạy trốn. Nếu anh ta làm vậy, Do-ha sẽ bỏ qua mọi chuyện. Do-ha tính sẽ đưa mẹ và bạn gái sang nước ngoài sống yên ổn. Tuy nhiên Chun Uông lại không đồng ý. Anh ta cho rằng Dung Sin đi theo Do-ha sẽ phải chịu liên lụy. Dù Do-ha đã xuống nước, thậm chí có chút cầu xin, nhưng Chun Uông vẫn tàn nhẫn từ chối lời thỉnh cầu của anh. Do-ha buồn bã tới tìm Dung Sin. Cô vô cùng tức giận trước sự tuyệt tình của Chun Uông. Sau tất cả mọi chuyện anh ta vẫn hèn nhát không dám chịu trách nhiệm. Do-ha không nể nang gì nữa. Anh tiếp tục kế hoạch với các anh em. Họ đang trong quá trình lừa đảo bà phu nhân để lấy một khoản tiền lớn. Và bây giờ nhiệm vụ cuối cùng là lấy được đoạn ghi âm của thiếu tướng về việc ông ta đã thuê đội trưởng Ô giết bố Do-ha. Làm xong xuôi, đội trưởng Ô sẽ nghỉ hưu và rời khỏi đất nước với số tiền của mình. Mọi chuyện tưởng như suôn sẻ. Đội trưởng Ô vốn trung thành với ông thiếu tướng nên được ông ta tâm sự. Tuy nhiên ông lại không hề trả lời vào trọng tâm. Gã trợ lý suy nghĩ một hồi rồi nói ra sự thật. Việc Chun Uông không phải là con ruột của ông ta. Bà phu nhân quyền quý nói dối để giữ chân ông thiếu tướng mà thôi. Ở bên ngoài dùng máy nghe trộm. Do-ha kinh ngạc khi nghe được điều này. Ông thiếu tướng cùng đội trưởng Ô đang dạo. Ông ta nói mình sớm biết Chun Uông không phải là con mình, nhưng vì yêu bà phu nhân nên ông cố tình bỏ qua. Giờ đây đội trưởng Ô đã biết bí mật to lớn này, ông ta phải bịt miệng hắn. Cứ thế ông thiếu tướng rút súng bắn chết người trợ lý trung thành của mình, khiến hắn rơi xuống một hồ nước gần đó. Do-ha cùng đồng đội kinh hoàng trước cái chết của đội trưởng Ô. Không ai nghĩ thiếu tướng ra tay tàn độc như vậy. May thay anh đã ghi âm lại toàn bộ cuộc trò chuyện. Cả nhóm trở về trong tâm trạng hoang mang lo sợ. Không may cho Do-ha, xác của đội trưởng Ô được vớt lên. Bên trong có thiết bị nghe lén và được đưa thẳng cho ông thiếu tướng. Ông ta được Chun Uông thông báo về sự quay lại của Do-ha, nên lập tức ra lệnh truy nã anh với tội danh gián điệp Triều Tiên. Do-ha phải lẩn trốn, người đầu tiên anh tìm gặp chính là công tố viên Kim. Anh gỡ bỏ hóa trang, giới thiệu bản thân, cùng với thỉnh cầu an công tố viên hãy bắt đầu công cuộc điều tra ông thiếu tướng. Trong khi đó, tạp chí Chỗ Quen Biết với Dung Sin công bố những cuộc làm ăn bất hợp pháp của bà phu nhân với vài quan chức khác. Tin tức truyền đi khắp nơi. Việc này ảnh hưởng mạnh tới cuộc tranh cử sắp tới của ông thiếu tướng. Tuy nhiên ông ta vẫn mạnh mẽ nói sẽ bảo vệ vợ. Ông thiếu tướng nhìn người phụ nữ mà ông ta yêu nhất trên đời. Ông nhẹ nhàng hỏi Chun Uông có phải con trai anh không. Bà vợ đơ người ra không biết trả lời thế nào. Ông thiếu tướng cười nhạt bảo không sao hết, ông sẽ bảo vệ gia đình mình bằng mọi giá. Với quyền lực của mình, ông thiếu tướng dễ dàng gọi điện cho bè phái ở nhà xanh.
để bảo họ giải quyết vụ bê bối của và đưa ra lời xin lỗi công khai. Do-ha dù bị truy nã nhưng không nản lòng, anh cho Jung-shin nghe đoạn ghi âm ông thiếu tướng đã giết đội trưởng Oh. Jung-shin lập tức đi tìm Yeol-jin. Cô yêu cầu bà ta phải giúp Do-ha sang nước ngoài và xóa bỏ lệnh truy nã của anh, nếu không đoạn ghi âm sẽ hủy hoại Chun-uông. Bà phu nhân sợ hãi bí mật bị phát giác, bà ta tìm mẹ Do-ha để khuyên anh ấy hãy dừng tay. Hai người mẹ gọi hai cậu con trai tới cùng với Jung-shin. Cậu em trai nhìn thấy Do-ha thì vẫn thái độ hống hách, anh ta yêu cầu Do-ha phải để lại cuộn băng và ngoan ngoãn chịu trói. Thậm chí Chun-uông còn dí súng vào đầu Do-ha. Bà mẹ ruột của cả hai anh em không thể chứng kiến huynh đệ chém giết lẫn nhau. Bà vội tiết lộ sự thật Chun-uông là con ruột của bà, là em trai ruột với Do-ha. Hai chàng trai ngỡ ngàng trước tin động trời này. Dù đã biết thân phận của mình, Chun-uông vẫn không có ý định buông tha cho anh trai. Jung-shin hét lên nói cậu điên rồi à? Cô lao ra chắn người trước Do-ha. Anh thất vọng vì sự cố chấp của Chun-uông. Anh hỏi em trai cậu thực sự định về phe thiếu tướng, người đã giết chết cha ruột của chúng ta sao? Chun-uông biết được điều này thì chùn bước. Trước giờ anh ta luôn nghĩ chính đội trưởng Oh là kẻ sát hại bố. Bà phu nhân ở đằng sau không ngừng hét lên nói không phải. Đúng lúc này đặc vụ của thiếu tướng xông vào, có tên đã bắn trúng vai Do-ha. Ông thiếu tướng ra lệnh Chun-uông hãy làm nốt phần còn lại, bắn chớt Do-ha đi. Chỉ cần anh ấy chết mọi bí mật sẽ được chôn vùi. Chun-uông cầm súng hướng về phía anh ruột mình. Jung-shin và mẹ ruột cầu xin anh ta hãy dừng lại. Cũng may lương tâm của Chun-uông vẫn còn nên đã dừng tay. Lão thiếu tướng tức giận vì Chun-uông không ra tay, lão ra lệnh cho tay sai bắn luôn anh ta. Do-ha dù bị thương nặng vẫn chạy tới cứu mạng em trai. Một lúc sau chiến hữu của Do-ha tới cứu viện, họ phun khí hơi cay khiến bên trong nhóm đặc vụ trở nên hỗn loạn. Jung-shin vùng lên đánh mấy tên xung quanh. Vài anh em đang cố gắng giúp Do-ha trốn thoát thì lão thiếu tướng đã bắn vào bụng anh. Tiếng súng vang lên, ai nấy đều sững sờ nhìn về phía Do-ha. Rất may công tố viên Kim cùng cảnh sát ập tới bắt lão thiếu tướng. Anh công tố viên đã nhận được đoạn ghi âm lão thiếu tướng giết đội trưởng Oh. Chính vì vậy anh đã gọi cảnh sát để bắt đúng người đúng tội. Mọi người vây quanh Do-ha, Jung-shin khóc nức nở cầu xin anh đừng bỏ mình. Ngay cả Chun-uông giờ đây vô cùng hối hận vì đã làm tổn thương anh trai quá nhiều. Do-ha nắm tay em trai và nói anh không giận em nữa đâu. Nói xong Do-ha lịm đi khiến mọi người cuống cuồng đưa anh đi bệnh viện. Sau tất cả lão thiếu tướng đã chọn cách tự vấn. Về phần bà phu nhân, bà ta rơi vào cơn điên loạn, phải sống ở viện tâm thần điều trị. Lâu lâu bà gọi điện cho Chun-uông để nhắc anh tới thăm bà. Cảnh cuối của phim là hình ảnh bộ ba Do-ha, Chun-uông và Jung-shin cùng nhau xem phim. Do-ha không bị thương nặng lắm, anh chỉ bị gãy tay mà thôi. Lúc này đây bộ ba như quay trở lại thời niên thiếu. Bọn họ cãi cọ cười nói mọi thứ đều rất đơn thuần trong sáng. Số phận đã khiến hai anh em Do-ha và Chun-uông sống lên với thân phận khác biệt. Bọn họ may mắn khi vẫn được trưởng thành cùng nhau, nhưng khoảng cách địa vị sự giáo dục của gia đình với Chun-uông đã khiến anh trở nên ích kỷ hèn nhát, sợ hãi bản thân rơi vào vòng tù tội, trái ngược với người em của mình. Do-ha sống trong sự nghèo khó bất công, thậm chí còn bị hãm hại rất nhiều lần. Dù vậy anh vẫn cố gắng trở thành một người đàn ông tốt để xứng đáng với Jung-shin. Thật may khi Chun-uông đã biết buông bỏ chấp niệm, anh không có được Jung-shin nhưng bù lại anh đã phần nào bù đắp được cho Do-ha, người anh trai đã chịu khổ vì mình trong nhiều năm. Điều quan trọng nhất, cả ba người họ vẫn có thể ở bên nhau như lúc mới bắt đầu. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.